Cô gái mới 10 tuổi được mệnh danh là cô gái đa năng tại Hàn Quốc, không chỉ nói thông thạo tiếng Tây Ban Nha, còn giải mã được những cuốn sách cổ mà ngay cả các chuyên gia cũng không thể hiểu được. Và đây là những ký ức từ kiếp trước của anh ấy. Tên cô gái là Ji Eun. Năm 9 tuổi cô phát hiện mình khác người thường, nhớ 18 kiếp trước tất cả quá khứ đầy hoài niệm và đau lòng. Hiện giờ ký ức của cô đã được đánh thức hoàn toàn. Thứ mà cô nhớ nhất chính là người cha luôn trở về sau cơn say mềm, sau khi về nhà thì lại đánh đập vợ con như kẻ thù. Và bây giờ chính là Ji Eun ở kiếp thứ 19. Trong ký ức của cô, Ji Eun ghét nhất là bố mình. Ji Eun cố gắng tham gia nhiều cuộc thi lớn nhỏ để kiếm tiền. Khi số tiền ngày một lớn hơn đã đều bị người cha tệ bạc cướp hết. Không chỉ là người cha, ngay cả anh trai của Ji Eun cũng ăn cắp số tiền mà cô dành dụm được. Mặc dù Ji Eun thầm nghĩ nó chẳng to tát gì cả, nhưng trong suy nghĩ non nớt ấy, Ji Eun đã sớm chán ghét căn nhà này. Sáng sớm hôm sau, Ji Eun chạy nhanh tới tìm một bà thím. Đây là cách duy nhất mà Ji Eun có thể làm lúc này. Nhưng người mà Ji Eun đang định tìm đã qua đời rất lâu rồi. Làm sao có thể để lại tờ giấy này được chứ? Vì để xác minh những gì mình nói là sự thật, Ji Eun chạy tới góc tường nói rõ chính xác thời gian mà bức ảnh được chụp lại. Cô còn có thể nói được hoàn cảnh và từng cái tên trong bức ảnh. Hóa ra ở kiếp thứ 17, Ji Eun chính là chú Kim Jung Ho. Khi bệnh tình ngày càng trở nặng, Kim Jung Ho nói với cháu gái của mình rằng chú sẽ đầu thai và tiếp tục chăm sóc con. Hai chú cháu họ còn móc tay làm tin. Nghe những lời này, Kim Ae Kyung có chút không tin. Bà hỏi Ji Eun bố mình tên là gì, nhưng câu hỏi này dường như đã làm khó Ji Eun rồi, bởi vì bố Ae Kyung đã mất từ rất sớm. Ji Eun thao thao bất tuyệt một hồi nhưng có vẻ Ae Kyung vẫn không tin Ji Eun lắm. Chú Kim Jung Ho thậm chí không lấy vợ để chăm sóc đứa cháu gái của mình, nhưng Ae Kyung vẫn có chút không tin. Ae Kyung ngồi xuống chăm chú nghe Ji Eun kể lại mọi chuyện. Vào kiếp thứ 18 của Ji Eun đang vẽ tranh, đột nhiên có một cậu bé lao tới làm đổ bức tranh của cô. Ji Eun nhìn khuôn mặt non nớt của cậu bé, nhưng điều kỳ lạ là cậu nhỏ không xin lỗi mà chạy đi. Ngày hôm sau, mẹ Ji Eun đưa cô tới nhà bạn thân của bà. Điều trùng hợp là cậu bé hôm qua chính là con của bạn thân mẹ Ji Eun. Cậu bé đó tên là Seoha. Ji Eun đến gần bể bơi thì bị Seoha kéo xuống dưới. Sau đó thì cậu bé nở nụ cười nham hiểm rồi quay người rời đi. Sự xuất hiện của Seoha đã khơi dậy trí tò mò của Ji Eun. Sau khi thay quần áo xong, Ji Eun thấy Seoha không lấy được quyển sách trên cao nên đã tới giúp cậu bé. Nhưng Seoha lại phớt lờ sự tốt bụng của cô bé. Ji Eun tức giận quá đã làm rơi quyển sách vào đầu anh. Seoha dọa rằng Ji Eun chắc chắn sẽ gặp rắc rối, nhưng Ji Eun nào có sợ. Ji Eun tiến lên vài bước rồi tháo chiếc chun buộc tóc của mình xuống. Phù một cái, chun buộc tóc đã biến mất. Không ngờ Seoha lại cảm thấy vô cùng hứng thú với trò ảo thuật này, và cơ duyên này đã kéo hai đứa trẻ gần nhau hơn. Lúc này mẹ Ji Eun gọi cô về nhà. Sau lần gặp mặt này, hai đứa trẻ cảm thấy rất tò mò về nhau. Thời gian sau đó, hai đứa trẻ còn có cơ hội chơi với nhau nhiều hơn. Mãi cho tới một ngày, mẹ Seoha ốm nằm trên giường bệnh. Bà tự cảm nhận được rằng thời gian của mình không còn nhiều nữa, nhưng vẫn còn đứa con trai bé nhỏ không ai chăm sóc. Mẹ Seoha nhờ Ji Eun sau khi mình qua đời hãy chăm sóc tốt cho cậu bé nhé. Ji Eun ngoan ngoãn không nói gì mà chỉ gật đầu đồng ý. Seoha ngồi bên này giật chiếc lá đoán xem mẹ mình có qua đời không, nhưng khi còn lại chiếc lá cuối cùng anh lại không dám đếm. Ji Eun ngồi bên cạnh thực sự rất muốn biết kết quả là gì. Seoha ấp a ấp úng không nói lên lời. Anh nói với Ji Eun thực ra mình cũng có ký ức về kiếp trước. Khi đó mẹ anh điều hành một khách sạn, và Seoha còn nhớ rất rõ trong một bể cá có một chú rùa. Hai đứa trẻ ngồi bên cạnh hồ bơi nói chuyện rất lâu rất lâu. Seoha đột nhiên quay sang hỏi có phải chị thích em à? Ji Eun ghé vào tai Seoha và nói, đợi khi nào sinh nhật em chị sẽ nói điều này. Thật sự chỉ khi ở bên cạnh Seoha, Ji Eun mới có cảm giác mình là đứa trẻ 12 tuổi. Không lâu sau thì mẹ Seoha cũng đã qua đời. Seoha ngây ngô hỏi liệu mình có thể gặp lại mẹ được không? Ji Eun lắc đầu nói rằng không thể, vì chẳng ai biết sau khi đầu thai mình sẽ biến thành ai. Khi đó mỗi chúng ta cũng sẽ bị mất trí nhớ. Nhưng thay vì phải nằm liệt giường một chỗ, đầu thai sống một kiếp sống mới khỏe mạnh thì tốt hơn. Seoha nghe vậy cũng cảm thấy rất vui vì mẹ mình không còn phải sống trong cảnh bệnh tật nữa rồi. Nhưng dù sao việc mất đi mẹ cũng khiến Seoha vô cùng buồn bã. Ji Eun đồng ý ở bên cạnh Seoha mãi, nhưng Ji Eun đã không giữ được lời hứa vì cô qua đời quá sớm, nên bây giờ Ji Eun muốn xác nhận Seoha có đang còn sống tốt không. Nhưng cuộc sống ở kiếp này của Ji Eun quá tệ. Vốn dĩ cô muốn kiếm thật nhiều tiền rồi xuất hiện trước mặt cậu ấy, nhưng tất cả số tiền đó đã bị gia đình cướp hết rồi còn đâu. Khi vô cùng tuyệt vọng, Ji Eun mới chạy tới tìm thím Ae Kyung. Ji Eun biết Ae Kyung là một người tốt, xem không chừng thím còn có thể cứu mang Ji Eun. Nhưng dù sao Ji Eun cũng là một cô gái giỏi, cô sẽ sớm kiếm được sinh hoạt phí cho mình. Ae Kyung bị lời nói của Ji Eun chọc cười. Ae Kyung quyết định cho Ji Eun mượn tiền. Trước khi đi, Ji Eun còn quay lại nói với Ae Kyung một câu, trước đây thím đã chịu không ít vất vả rồi, quãng đời sau này hãy sống với cháu đi. Nói rồi Ji Eun chạy vù ra ngoài mà không quay đầu lại. Ae Kyung nghe được những lời này cũng đơ người không kịp phản ứng lại. Mãi một lúc sau cô mới nhận ra đó là lời của chú mình. Vượt qua nhiều cửa ải, Ji Eun cuối cùng cũng tới được căn nhà khi xưa Seoha ở. Ji Eun nhớ rõ mồn một vào ngày sinh nhật, cô đã tặng cho Seoha một hộp quà có mật khẩu.
Ji Eum dặn chỉ cần Seo-ha ngoan ngoãn cô sẽ nói chìa khóa đang ở đâu. Nhưng vừa nói dứt lời Seo-ha liền thay đổi sắc mặt, bởi vì bên ngoài đang có một chiếc xe tải đang lao rất nhanh về phía họ. Ở hiện tại trời đang đổ mưa rất to, tâm trạng của Ji Eum cũng bị mưa dội cho ướt sũng. Sau một hồi lấy hết can đảm, Ji Eum đã dám nhấn chuông. Hóa ra tại vụ tai nạn đó Ji Eum đã dùng cơ thể của mình để bảo vệ cho Seo-ha. Mỗi lần trước khi qua đời, Ji Eum đều ước rằng mình không tái sinh, hoặc ít nhất là không nhớ gì ở kiếp trước. Nhưng duy nhất lần này cô lại ước khác. Rất tiếc Seo-ha không nghe được âm thanh đó, bởi vì vụ tai nạn đã đem một phần thính giác của anh đi. Cuối cùng Ji Eum đã qua đời trong vòng tay của Seo-ha. Cô bé dùng chút sức lực cuối cùng nắm lấy tay Seo-ha. Bên này Ji Eum đứng ở cửa mãi không thấy ai ra thì bật rào vào trong. Ji Eum chạy qua bể bơi quen thuộc rồi chạy tới căn nhà hàng mong ước. Ji Eum leo lên cây thì thấy Seo-ha đang ngồi ở cửa sổ. Cô thầm cảm ơn đấng thần linh vì Seo-ha vẫn sống. Seo-ha ở trong nhà phát hiện mẹ kế đang thử quần áo của mẹ mình. Seo-ha tức giận chạy tới hỏi bố tại sao bà ta lại lộng hành như vậy. Nhưng người cha lại không quan tâm tới lời nói của Seo-ha mà đuổi cậu ra ngoài. Ji Eum đến đây cũng chỉ muốn xác nhận xem Seo-ha còn khỏe mạnh hay không thôi. Ji Eum thấy đối phương không kiềm được mà chạy về phía trước. Thấy đối phương vui vẻ thì Ji Eum cũng vui lây. Còn khi đối phương buồn, Ji Eum cũng không thể nào giấu được cảm xúc. Vào một ngày đột nhiên Ji Eum không thấy Seo-ha đâu nữa. Mãi về sau này Ji Eum mới biết được cậu ấy đã đi Đức. Cứ như thế thời gian quay tới 8 năm sau. Hiện giờ Ji Eum đã thi đỗ đại học. Cô được như ngày hôm nay cũng nhờ công lao của dì Ae Kyung. Nhờ có dì Ji Eum mới có thể sống qua những ngày tháng khó khăn đó. Cuối cùng Ji Eum cũng có được tin tức của Seo-ha. Ji Eum còn đang cố gắng kéo gần khoảng cách với Seo-ha. Seo-ha thuận lợi vào công ty của Seo-ha làm, nhưng đối phương chẳng có chút ý định về nước. Dù Ji Eum tài giỏi có rất nhiều công ty săn đón nhưng cô vẫn quyết định ở lại đây, bởi vì hơn ai hết Ji Eum biết rằng ở nơi này mình có người cần gặp. Đồng nghiệp nói thời gian dài như vậy xem không chừng đối phương đã quên cô rồi. Chính bản thân Ji Eum cũng không chắc anh ấy còn nhớ mình. Ji Eum dự tính sẽ sang chi nhánh ở Đức làm việc, nhưng nếu muốn sang đó Ji Eum phải trở thành quản lý đã. Nói cách khác Ji Eum phải phấn đấu thăng chức mới được, nhưng thăng tiến thì cần rất nhiều thời gian. Vì thế cô phải suy nghĩ về điều đó. Hôm nay sau khi kết thúc buổi kiểm nghiệm xe mới, nhiều năm như vậy nhưng cô vẫn chưa động lòng với ai, bởi vì người mà Ji Eum thích thì lại không ở đây. Khi Ji Eum vừa quay người rời đi thì Seo-ha liền gọi điện tới. Khi biết được vị trí của đối phương, Ji Eum chạy một mạch tới khách sạn Migran. Vừa bước tới Ji Eum đã bị chú ý tới bể cá ngoài cửa, bởi vì nó có con rùa mà Seo-ha đã từng nhắc tới. Ji Eum không kiềm được mà tiến lên ngắm nhìn. Cùng lúc đó Seo-ha cũng bước tới, hai người đứng cách nhau một chiếc bể cá. Dường như hai người đều đang tìm kiếm những kỷ niệm xưa cũ. Số phận luôn biết cách trêu đùa người khác. Seo-ha và Ji Eum bốn mắt nhìn nhau. Cuối cùng vào thời điểm thích hợp nhất hai người đã gặp nhau, nhưng Seo-ha đã quay người rời đi để lại Ji Eum phía sau. Khi bước qua hồ bơi, Seo-ha nhớ lại ngày xưa mình đã cùng mẹ chơi đùa, còn có cả chị gái đó nữa. Seo-ha bước vào trong xưởng làm việc thì thấy quản lý quá tồi, nhân viên thì lười nhác không chịu làm việc, đầu bếp cũng đang làm việc không hề nghiêm túc. Khách sạn này chính là của mẹ anh sáng lập, bây giờ nó lại nằm trong tay của mẹ kế. Seo-ha không cho phép mọi thứ sụp đổ như này, vì vậy anh đã tới tìm bố ruột của mình, nhưng bố anh lại không quan tâm con trai làm gì mỗi ngày. Seo-ha đeo máy trợ thính rồi kể cho bố tình hình ở khách sạn. Seo-ha đang có ý định cứu vớt khách sạn do chính mẹ anh thành lập, nhưng đã bị bố đánh đuổi ra ngoài thậm tệ. Anh quyết định trở về Hàn Quốc. Họ bắt đầu từ khâu tuyển dụng, trùng hợp là hồ sơ của Ji Eum lại ở trên đầu. Cô là tiến sĩ kép Hàn Quốc thông thạo 8 thứ tiếng, và Ji Eum còn là nhà nghiên cứu ô tô hàng đầu. Hai người không thể tin được đối phương lại xin việc ở khách sạn. Hơn nữa Ji Eum còn đã có kế hoạch làm mới khách sạn. Seo-ha thấy người kỳ lạ như vậy tốt nhất là không tuyển, nhưng bạn của anh lại có ý kiến người ưu tú như vậy, tại sao không cho cô ấy một cơ hội? Cứ như thế một lần nữa Ji Eum xuất hiện trước mặt Seo-ha. Seo-ha đeo máy trợ thính. Khi biết chắc Seo-ha có thể nghe rõ, Ji Eum đề nghị họ hãy hẹn hò. Câu nói này của Ji Eum đã khiến Seo-ha đang uống nước mà bị sặc. Ji Eum bảo Seo-ha hãy nhớ lại xem trước đó hai người đã từng quen biết nhau mà. Lần đầu tiên gặp mặt đã đề nghị hẹn hò. Hành động này của Ji Eum khiến Seo-ha nghĩ giới trẻ giờ đây sống thật bừa bãi. Seo-ha liên tục hỏi bạn thân xem mình có quen Ji Eum không. Bạn anh tò mò hỏi chuyện gì đã xảy ra. Seo-ha nói rằng có kể thì anh chắc chắn cũng không tin. Nhớ lại những gì Ji Eum nói, mặt Seo-ha đỏ ửng cả lên. Ngày hôm nay hình như trời cũng nóng lạ thường. Dì Ae Kyung nghe vậy liền bảo Ji Eum đã đầu thai 19 kiếp rồi mà vẫn chưa khống chế được bản thân. Ji Eum lại nói rằng mình đã đầu thai 19 kiếp, dĩ nhiên biết nên nói gì với ai. Có những người mình nên giấu giếm, còn có những người mình hay nói thẳng. Nhưng còn Seo-ha thì cô không dám đoán. Ae Kyung nghe vậy khuyên Ji Eum đã đi tới bước này chi bằng tiến thêm một bước nữa đi. Bên này Seo-ha đã về tới nhà. Từ sau vụ tai nạn đó Seo-ha luôn sợ ngồi ghế phía sau. Bạn thân anh nghe thấy vậy liền khuyên có một số chuyện bắt buộc mình phải học cách quên đi. Đúng lúc này Seo-ha nhận được một cuộc điện thoại nhưng anh không dám trả lời. Sau đó Seo-ha nhờ bạn thân mình hãy chặn cho Won. Ji Seok bên này tới tìm cho Won kể cho cô chuyện Seo-ha đã về nước. Anh không hiểu tại sao bố của Seo-ha lại muốn nhanh chóng đóng cửa khách sạn đó. Cho Won đoán là do mẹ kế của Seo-ha đã làm chuyện đó.
Hơn nữa Chogun vẫn luôn thích Seoha. Ngày hôm sau Seoha đi kiểm tra khu vực gần khách sạn. Tiếng ồn trên phố đã khiến Seoha cảm thấy rất khó thở. Đột nhiên có một chiếc xe tải lao về phía anh ấy. Đột nhiên những ký ức về Ji Eum trong vụ tai nạn hôm đó hiện về trong đầu anh. Seoha sợ hãi ghì chặt ngón tay vào cột. Đúng lúc này Ji Eum xuất hiện kéo Seoha rời khỏi đó. Chốc chốc cô ngoái đầu nhìn lại như kiểu có ai đang theo dõi phía sau. Trong miệng thì liên tục nói bị bắt thì coi như xong đời rồi. Cứ thế hai người nắm chặt tay nhau rồi chạy về phía trước. Không biết là chạy được bao xa, Seoha nắm chặt tay Ji Eum chạy. Ji Eum đến kịp thời như vậy là biết Seoha vừa bị hoảng loạn. Cô hiểu rất rõ tình trạng bệnh của Seoha. Đó là vào kiếp thứ 10, ở kiếp đó chiến tranh vô cùng loạn lạc. Thi thể người dân nằm ở khắp mọi nơi như một cái địa ngục trần gian. Ji Eum khi đó may mắn sống sót, theo bản năng chỉ biết chạy về phía trước. Cô chạy rất lâu cũng không biết mình đã chạy tới đâu. Khi dừng lại, Ji Eum phát hiện ra xung quanh mình là một đồi cỏ bát ngát. Theo Ji Eum vào lúc sợ hãi chỉ cần chạy thật nhanh thì sẽ không còn sợ nữa. Seoha cảm giác như chính Seoha đã trải qua chuyện này vậy. Ji Eum vội giải thích rằng mình đã xem những thứ đó trong sách. Ji Eum lúc này không còn liêm sỉ gì nữa rồi dí sát mặt vào mặt Seoha bảo anh hãy lấy mình nhé. Câu hỏi đó đã khiến Seoha giật bắn mình. Tại sao Ji Eum lại tỏ tình mình đột ngột như vậy chứ? Theo Ji Eum thì đó là một manh mối để kiểm tra xem Seoha có nhớ cô không. Thật ra ở kiếp trước của Ji Eum, người tỏ tình trước chính là Seoha. Bọn họ còn móc tay thể hiện lời hứa. Ji Eum đang chìm trong quá khứ ngọt ngào, nhưng không hề biết rằng sáng hôm sau tình địch của cô đã tìm tới cửa. Ji Eum nghỉ việc nhiều ngày hôm nay đã tới công ty để xác nhận mình vẫn còn đi làm, nhưng vừa vào trong đã bị Ji Seok chặn lại gây rắc rối. Dựa vào kỹ thuật khiêu vũ điều luyện từ kiếp trước của mình đã khiến Ji Seok sững sờ, mà cảnh này đã bị Seoha nhìn thấy hết. Nhưng Ji Seok thấy thế thì lại chế nhạo Seoha không cần tỏ ra lạnh lùng như thế. Nhưng Seoha lại không hề quan tâm đến đối phương chút nào. Sau đó anh mời Ji Eum vừa mới tới vào văn phòng riêng để nói chuyện. Tên Ji Seok ngứa mồm chọc tức Seoha là bị tập đoàn vứt bỏ, sau đó còn chuẩn bị tiếp quản một khách sạn sắp bị đóng cửa. Ji Eum thấy thế liền cắt ngang. Cô đe dọa Ji Seok nếu còn dám chế giễu Seoha mình nhất định sẽ không bỏ qua cho anh. Sau khi cảnh cáo Ji Seok, Ji Eum liền quay người cùng Seoha bước vào phòng làm việc. Đột nhiên lúc này Chogun cũng bước vào phòng làm việc của Seoha. Ji Eum vừa nhìn liền nhận ra đây là người mà mình cũng có quen biết. Thì ra Chogun là do không liên lạc được với Seoha, cho nên mới đích thân đi tới tận đây để tìm anh. Do Eun chủ động tiến lên chặn trước mặt Seoha, nhưng Ji Eum rõ ràng đã nhận ra ánh mắt của Chogun có gì đó rất khác. Nhưng sau khi gặp Chogun, Seoha lại bảo Ji Eum hãy rời sang hôm khác hãy nói chuyện làm việc. Ji Eum bảo Seoha hay là anh tuyển tôi luôn đi, chỉ cần là được làm ở khách sạn, còn làm cái gì tôi cũng chịu. Seoha nghe thế thì không thể hiểu được tại sao Ji Eum lại kiên trì đến thế. Ji Eum trả lời rằng bây giờ chưa cần thiết phải nói rõ ra, đợi đến thời điểm thích hợp chắc chắn anh sẽ hiểu hết thôi. Trước khi rời đi, Ji Eum đã đưa cho Seoha một tập tài liệu, nhưng một lúc sau Ji Eum mới nhớ ra mình quên đưa một thứ cho Seoha. Thật tình cờ vừa hay Seoha có dịp đi qua, xem ra bọn họ cũng khá là có duyên đó chứ. Ji Eum đưa cho Seoha món đồ còn lại, đó là hình ảnh khách sạn vào lúc làm ăn phát đạt. Khi đó khách sạn đang được mẹ của Seoha điều hành, có vô số vị khách lui tới mỗi ngày. Sau khi xem trong bức tranh, Ji Eum đã được nhận vào làm việc. Ji Eum chân thành nói với Seoha, khi nào anh cần sự giúp đỡ tôi sẽ có mặt kịp thời. Câu nói này Ji Eum đã từng nói ở kiếp trước. Trên đường về nhà, Ji Eum đặc biệt ghé thăm khu vườn của Chogun, nhìn ngắm cô gái bé nhỏ ngày xưa nay đã lớn như này rồi. Ngày hôm sau khi đi làm, Seoha bắt gặp con trai của tổng giám đốc. Anh ta vì say rượu đang làm loạn ở ngoài sảnh. Theo quy định của khách sạn là không được uống rượu. Seoha nhất quyết mời anh ta rời khỏi đây, nhưng những người này tưởng rằng Seoha mới tới đây nên đã ngạo nghễ nói ra cái tên của mình. Hơn nữa anh ta còn trêu chọc Ji Eum đứng phía sau. Seoha thấy thế không chịu được nữa liền đá vào chân hắn mấy cái. Vào lúc căng thẳng đột nhiên giám đốc đã xuất hiện. Bà ta chẳng thèm quan tâm đến con trai của mình, thay vào đó gọi Seoha tới văn phòng nói chuyện. Ji Eum nhớ người này, bà ta từng đứng bên cạnh bố của Seoha. Cô còn bắt gặp bố Seoha đã từng ân ái với người phụ nữ đó khi mẹ cô chưa qua đời. Người phụ nữ này thật ra không hề đơn giản. Ban đầu bà ta nói rằng mình đã giúp mẹ Seoha rất nhiều. Hơn nữa bà ta còn phủ nhận việc con mình không phải là người thua lỗ. Seoha lần này đã quyết tâm điều hành khách sạn thật tốt. Nói xong kế hoạch của mình, anh quay người rời đi. Người phụ nữ liền thay đổi sắc mặt mắng Seoha là đồ vô học. Quay lại văn phòng của mình, Seoha bắt đầu sắp xếp công việc. Seoha cho rằng bởi vì chuyên môn của Ji Eum tốt nên cô rút về sau giúp đỡ mọi người là được rồi. Ji Eum tức giận nhưng nghĩ lại thái độ của Seoha xưa nay vẫn là như vậy. Nhưng cô còn chưa vui mừng được bao lâu thì Chogun lại xuất hiện. Chogun đến nhờ Ji Eum giúp mình trà trộn hồ sơ, vì sợ nếu Seoha biết được sẽ trực tiếp sa thải cô. Mặc dù Ji Eum đồng ý nhưng trong lòng cô vẫn cảm thấy có chút không thoải mái. Cô vừa cất hồ sơ vào thùng thì liền bị Do Eun phát hiện. Do Eun ghé sát vào tai Ji Eum và nói rằng mình đã biết được động cơ của cô. Không ngờ rằng Ji Eum cũng dùng cách đó. Cô thừa nhận mình đã làm như những gì anh ta nói, nhưng dù sao cô cũng tuyệt đối không làm hại Seoha. Nhìn hai người bên ngoài thầm thì to nhỏ, Seoha ở trong phòng rất tò mò, nhưng Seoha vẫn phải giả vờ như không quan tâm. Anh nhấc máy gọi bảo Do Eun hãy làm việc nhanh lên.
nhưng trong lòng Seoha vẫn đang tò mò không biết hai người họ đang nói gì với nhau. Do Yoon cũng không có ý định muốn giấu Seoha, anh đã kể lại nội dung cuộc hội thoại cho Seoha nghe. Khi tan làm về nhà, Seoha nhớ đến những lời Ji Eum đã từng nói và những chuyện đã xảy ra mấy ngày trước. Anh cảm giác như chuyện đó đã từng xảy ra rồi. Seoha vội vàng lục tủ và tìm được một chiếc khăn. Lúc này Ji Eum đang ở công ty cũ thì nhận được cuộc điện thoại của Seoha. Seoha nói rằng mình muốn gặp Ji Eum, hình như mình đã nhớ cô là ai rồi. Ji Eum nghe vậy chạy như bay tới chỗ Seoha, hai người cùng nhau đi dạo. Thực ra hai người cùng đang hiểu lầm ý của đối phương. Seoha móc chiếc khăn tay ra, thì ra hôm đó trong khi tâm trạng của Seoha vô cùng rối bời, hôm đó Ji Eum cũng lẽo đẽo đi theo Seoha vừa trốn học ra ngoài. Seoha đang lê đôi chân mệt nhoài trên đường. Hai người họ đi qua một công trường đang thi công. Hình ảnh công nhân đang đập tường đã thu hút Seoha. Thế là nhân cơ hội khi công nhân nghỉ giải lao, Seoha đã cầm búa lên bắt đầu đập phá. Hình ảnh Seoha điên cuồng đập phá khiến Ji Eum có chút lo lắng. Cùng lúc này những người công nhân vừa ăn xong quay lại. Seoha đứng đờ tại chỗ không biết làm gì. Ji Eum thấy thế chạy lại kéo Seoha chạy về hướng mình. Hai người cứ như thế dắt nhau chạy không biết chạy bao xa. Cuối cùng họ tới một công viên. Seoha mới ngơ ngác hỏi Ji Eum là ai, nhưng Ji Eum không trả lời, chỉ nhoẻn miệng cười một cách ngốc nghếch. Bất kể là làm gì, Ji Eum cũng nhìn Seoha một cách say đắm. Ánh mắt Ji Eum nhìn Seoha ngày một đặc biệt, khiến anh nghĩ cô là một kẻ lập dị. Đột nhiên Ji Eum phát hiện tay của Seoha bị thương nên đã chạy tới phía anh. Ji Eum vừa xử lý vết thương cho Seoha vừa phàn nàn về anh. Tại sao anh lại trốn học chạy tới bức tường đó làm gì chứ? Thậm chí Ji Eum còn tháo chiếc khăn trên cổ của mình để băng lại vết thương cho Seoha. Đến bây giờ thì Seoha chắc chắn Ji Eum chính là cô bé đó. Từ lớn đến bé, thái độ ánh mắt của Ji Eum không hề thay đổi chút nào. Ji Eum vẫn giữ thái độ đó, nói với Seoha rằng hãy cưới em đi. Seoha không thể hiểu nổi tại sao chỉ gặp nhau vài lần hồi nhỏ mà Ji Eum lại kiên trì tới tận bây giờ. Nhưng trên thực tế Seoha cảm thấy vô cùng vui. Ở bên kia giám đốc Dang Giang đang phàn nàn về Seoha. Bố của Seoha gọi Do Yoon đến bảo anh hãy theo dõi sát sao Seoha và hãy nhớ là không được bỏ qua nhiệm vụ ban đầu. Ban đầu Do Yoon không muốn làm, nhưng bố Seoha lại đe dọa anh nếu không làm sẽ bị sa thải. Không còn cách nào khác, Do Yoon chỉ đành đồng ý. Chớp mắt đã tới ngày 23 tháng 4. Seoha ăn mặc vô cùng lịch sự nhưng không gọi được cho Do Yoon. Tình hình trước mắt anh chỉ đành gọi cho Ji Eum. Lúc này Ji Eum đang ngồi nói chuyện chiếc khăn với dì Ae Kyung. Đột nhiên cô nhận được một cuộc điện thoại của Seoha. Hai người thấy thế thì có chút vui sướng, nhưng thực tế Seoha lại không muốn Ji Eum nhấc máy. Ji Eum nhận được điện thoại không giấu được vui sướng. Cô cũng lái xe với tốc độ bàn thờ tới gặp Seoha. Hóa ra Seoha muốn nhờ Ji Eum đưa mình tới một nơi mà anh không muốn cho ai biết. Đúng lúc này Cho Won gọi điện thoại đến. Seoha vẫn là không nhấc máy. Một lúc sau hai người đã tới được điểm cần đến. Ji Eum cảm thấy vô cùng tò mò. Seoha nói rằng có những chuyện mình tâm sự với người lạ sẽ tốt hơn là tâm sự với người quen. Ji Eum nguyện sẽ trở thành một người lạ, nhưng Seoha vẫn không tâm sự với cô bởi vì anh không cảm nhận được sự chân thành. Hai người đã đi tới lưng chừng núi. Seoha bảo cô hãy đứng ở đây đợi mình là được rồi. Seoha tiến lên trước một ngôi mộ rồi quỳ xuống. Đôi mắt của Seoha bắt đầu ửng đỏ. Hóa ra chủ nhân của ngôi mộ đó chính là của Ji Eum ở kiếp trước. Anh không biết hiện giờ Ji Eum có còn ổn không. Anh tự trách mình thời gian qua đã không thường xuyên tới đây. Dường như bây giờ Ji Eum đang nhìn thấy Seoha hồi nhỏ. Tiếng Seoha khóc nấc không thành tiếng khiến Ji Eum không kìm được mà quay đi chỗ khác. Ji Eum ngồi sụp xuống đất như thể không còn chút sức lực nào. Đã nhiều năm như vậy nhưng Ji Eum chỉ cảm nhận được nỗi đau của mình. Nhưng mỗi kiếp người mỗi khác. Ji Eum đã gặp lại những người ở kiếp trước của mình. Hơn nữa cô còn nhìn được thái độ mà họ dành cho mình. Cảm xúc này vừa đặc biệt mà vừa kỳ lạ. Ji Eum thấy Seoha quỳ trước phần mộ của mình liền quay người rời đi. Seoha đã trải qua vô vàn đau khổ. Thế là trên đường quay về, Ji Eum đã đưa anh tới một rừng hoa, bởi vì cảnh đẹp sẽ khiến tâm trạng con người trở nên thoải mái hơn. Ji Eum hy vọng rằng khi anh cảm thấy vô cùng chán nản, có thể nhớ về những gì hôm nay anh đã nhìn thấy. Nhưng ai ngờ Seoha lại từ chối lòng tốt của Ji Eum. Seoha còn nói với Ji Eum rằng mình thích những người con gái lớn tuổi. Ji Eum lập tức nói rằng anh đừng nhìn vẻ bề ngoài của mình mà đánh giá. Khi hai người chuẩn bị lái xe về, đột nhiên có một chiếc xe tải đi tới. Vụ tai nạn năm đó một lần nữa hiện lên trong đầu Seoha. Sự qua đời của Ji Eum vẫn in đậm trong tâm trí anh. Sự kích động đó đã khiến Seoha cảm thấy khó thở. Ji Eum thấy thế liền xuống xe trấn an anh. Cô bảo anh đừng quá lo lắng, hãy thả lòng ra. Nhưng Ji Eum cũng không biết rằng sự ra đi của mình là sự mất mát to lớn với những người còn sống. Ji Eum nhớ lại kiếp thứ 17, dì Ae Kyung lúc đó mới 10 tuổi, nhưng đã phải trưởng thành hơn nhiều so với bạn bè đồng trang lứa. Một mình cô bé phải chăm sóc người chú bị ốm. Cô bé sợ rằng khi chú qua đời mình sẽ không còn người thân nào nữa. Vì thế mỗi ngày đều gào khóc om sòm, cầu nguyện cho chú mình có thể sống lâu hơn một chút. Người chú hứa rằng sau khi đầu thai sẽ tiếp tục bảo vệ Ae Kyung, nhưng thực chất Ae Kyung không hề hiểu được ý nghĩa của luân hồi. Ngày hôm đó Ae Kyung đã khóc vô cùng thương tâm. Không lâu sau thì chú của cô cũng đã qua đời. Cô bé ngày đó giờ đã lớn như này rồi. Ji Eum thở dài, bố mẹ cô đã mất sớm, mình cũng không sống được bao lâu. Cảm ơn ông trời đã cho cháu gái của mình vẫn còn sống khỏe mạnh.
Dù cuộc sống có khó khăn nhưng Ae Kyung cảm thấy rất hạnh phúc. Chú của thím một lần nữa xuất hiện trong cuộc đời của thím. Đây cũng chính là ước nguyện lớn nhất của chú. Ae Kyung nhắc Ji Eum hôm nay chính là sinh nhật của Seoha. Ji Eum dường như đang nghĩ đến cái gì đó. Sau đó cô chạy vào màn mưa. Hóa ra ở kiếp thứ 18 hai người đã hứa với nhau vào sinh nhật của Seoha họ sẽ tới khu vui chơi. Dù không thể lấp đầy khoảng trống mà mẹ Seoha đã để lại, nhưng Ji Eum quyết định sẽ ở bên cạnh anh đến hơi thở cuối cùng. Tuy nhiên đối với Seoha mà nói sinh nhật khiến anh càng thấy đau buồn hơn. Bất cứ khi nào anh thổi nến sinh nhật đều sẽ nhớ đến người chị đó. Ji Eum đã đến trước cửa nhà Seoha. Cô nói với Seoha rằng mình có chuyện quan trọng quên chưa nói. Tôi thích cậu. Câu nói này của Ji Eum đã khiến Seoha nhớ về người chị đã khuất của mình. Nhưng còn chưa để Seoha suy nghĩ quá lâu, Cho Won mở cửa bước ra ngoài. Bầu không khí lúc này trở nên vô cùng ngại ngùng. Seoha chỉ đành nói là nhà đang có khách mời, Ji Eum hãy về trước. Hóa ra Cho Won tới đây là để tổ chức sinh nhật cho Seoha. Nhưng Seoha bảo Cho Won hãy ra khỏi nhà mình càng sớm càng tốt. Nhưng Cho Won hiểu rằng Seoha vẫn còn đau lòng vì sự ra đi của người chị kia. Nhưng dù sao thì chuyện này cũng qua rất lâu rồi. Đã đến lúc anh cần phải sống cho thực tại. Cho Won thực sự muốn thay Seoha gánh phần đau thương này. Khi Cho Won rời khỏi đó thì Ji Eum vẫn đứng im một chỗ. Cho Won đưa cho Ji Eum chiếc bánh sinh nhật. Cô đã mất tận 4 tiếng đồng hồ để làm chiếc bánh này. Ji Eum hỏi Cho Won thích Seoha sao, nhưng Cho Won trả lời sao mình phải nói cho cô chứ. Ji Eum giải bày rằng mình thích Seoha. Cho Won lại nói rằng nếu như mình thích Seoha thì cô sẽ buông bỏ anh ấy chứ. Ji Eum trở về nhà trong tuyệt vọng. Ae Kyung nói với Ji Eum sao không nhân cơ hội này nói ra sự thật, còn hơn là bị vào cảnh chị em tương tàn. Ji Eum nói rằng tất cả là do chuyển kiếp qua sớm cho nên mới bị như này. Ở kiếp thứ 18 cô cũng không sống tới độ tuổi đáng nhẽ ra được sống. Vì vậy khả năng cao là có uẩn khúc gì đó trong chuyện này. Sáng sớm hôm sau không biết có phải do ngày hôm qua không mà Ji Eum cảm thấy Ji Eum rất cuốn hút. Kể cả khi nói chuyện anh cũng cảm thấy có chút bối rối. Bên này Cho Won đã nhận được điện thoại của Do Eun. Anh thông báo cho Won việc cô đã được nhận vào làm việc. Nghe được tin này Cho Won cảm thấy rất vui. Nhưng hạng mục mà Seoha đang đề đặt mãi không được phê duyệt. Do Eun hỏi sao anh không nhờ bố giúp đỡ. Nhưng Seoha lại nói rằng mình sẽ để dành ngôi sao hy vọng này để dùng cuối. Đến khi nào không còn lối thoát nữa thì sẽ dùng. Máy quay chuyển cảnh Seoha đi tìm chú của mình. Chú của anh vừa nhìn thấy cháu liền đoán được là Seoha đang thiếu tiền. Vì vậy tối hôm đó người chú đã dẫn Seoha đi làm quen với hai người bạn của mình. Nhưng Do Eun có chút lo lắng cho anh. Do Eun chủ động đến khách sạn đón Seoha, nhưng lại vô tình bắt gặp tên Ji Seok phiền phức. Anh ta nói bố mình là một người bình thường, hơn nữa còn qua đời quá sớm. Bản thân mình sống đến ngày hôm nay đều dựa vào tiền học bổng. Hắn vừa nói vừa dẫm vào điện thoại của Do Eun. Tuy nhiên những cảnh này đã bị Seoha nhìn thấy. Seoha cầm một chai rượu vang rồi đổ lên đầu Ji Seok. Tuy nhiên Ji Seok vẫn chưa bị khuất phục. Anh ta nắm lấy cổ áo của Seoha. Khi Seoha định giơ nắm đấm đánh vào mặt Ji Seok thì bị Do Eun ngăn lại. Seoha hiểu ý nên cũng đã dừng tay. Anh đe dọa Do Eun nếu như còn là một con người thì hãy biết điều một chút. Do Eun muốn ngăn Seoha lại vì anh sợ do mình mà mọi chuyện tồi tệ hơn. Seoha đã kéo anh lại bảo rằng chúng mình cùng nhau đi ăn đi. Sáng hôm sau khi đi làm Seoha phát hiện ở công ty đã được cắm loại hoa mà anh thích. Thế là anh liền hỏi Ji Eum xem có phải cô là người thay không. Nhưng Ji Eum lại bảo không phải mình, khi cô tới đã có người cắm rồi. Lúc này Cho Won từ ngoài bước vào. Cô giới thiệu với mọi người mình từ nay sẽ là nhân viên ở đây. Khi nghe vậy Seoha gọi Do Eun vào phòng nói chuyện. Hai người lời qua tiếng lại đến Cho Won ở ngoài cửa cũng nghe tiếng. Cho Won nghe thế không khỏi cảm thấy đau lòng. Cho Won tạm biệt Ji Eum rồi nhanh chân chạy ra ngoài. Nhưng còn chưa chạy được 2 bước đã ngồi sụp xuống đất khóc nấc lên. Ji Eum đuổi theo ra ngoài vừa hay thấy bóng lưng của cô. Cho Won nhờ Ji Eum hãy giúp cô chuyển lời tới Do Eun và Seoha. Bản thân cô đã cố gắng hết sức để giúp đỡ họ. Cô muốn cố gắng hết sức để khách sạn có thể vực dậy. Ngay khi Cho Won chuẩn bị rời đi, Ji Eum đã gọi cô lại, bởi vì cô muốn chắc chắn một điều, có phải Cho Won là người Seoha đã từng rất yêu hay không. Nhìn thấy em gái lớn đến chừng này trong lòng Ji Eum cảm thấy rất vui. Ji Eum hỏi Cho Won thích người đó ở điểm gì. Hóa ra hai chị em họ có tính cách giống nhau. Cho Won ngay từ lần đầu tiên gặp mặt đã thích đối phương. Rõ ràng khi mới chỉ là một đứa trẻ anh ấy đã biết cách chăm sóc cho em trai của mình. Hơn nữa kỹ thuật lái xe của anh ấy cũng vô cùng tốt. Ji Eum mới hiểu người cô thích là Do Eun. Ji Eum nghe vậy thì đã có thể thở phào nhẹ nhõm. Cho Won lúc này lại nói thực ra chị Ji Eum mới là người cực khổ. Cho Won lấy một tấm ảnh ra và nói rằng người mặc áo đỏ chính là mối tình đầu của Seoha. Ji Eum lúc này mới nhận ra tình địch của mình lại chính là bản thân mình. Nhớ năm đó khi tang lễ kết thúc, Do Eun cõng em trai trên lưng thì phát hiện Seoha đang khóc rất thảm thương. Từ đó Do Eun đã chú ý đến anh. Thoáng cái đã đến khi hai người học cấp 3. Ngày mà Seoha trốn học đã gặp Do Eun. Ngày hôm đó Seoha nhờ Do Eun đưa ô cho Won. Và kể từ ngày hôm đó hai người mới trở thành bạn của nhau. Thế là khi tan học Do Eun đã đưa ô cho Won. Won cũng nhân cơ hội đó tỏ tình với Do Eun. Won khen chị mình là một người cái gì cũng biết. Chị ấy đi đến đâu cũng nhận được sự hoan nghênh của mọi người. Kể từ ngày chị ấy rời khỏi cuộc sống này, thế giới đã không còn náo nhiệt như xưa. Won vừa nói vừa bất giác nâng chén rượu lên.
Trên đường về nhà, Cho Won nằm trên đùi Ji Eum ngủ thiếp đi. Ji Eum không thể kìm nén được cảm xúc của mình. Cô đưa tay vuốt ve mái tóc của Cho Won. Cho Won dường như cũng cảm nhận được điều gì đó. Seo Ha vì cảm thấy mình có chút quá đáng với Cho Won, anh cầm một hộp đồ ăn đi tới trước cửa nhà cô, nhưng đứng mãi mà anh cũng không có đủ can đảm để nhấn chuông. Trên đường về, anh đi qua một cửa hàng nhỏ. Seo Ha đứng trên đường nhớ đến những lời Ji Eum từng nói, trên đời này thứ quý giá nhất chính là thời gian. Thế là Seo Ha quyết định mua một chút quà rồi quay lại. Lúc này Ji Eum cũng đã đưa Cho Won về đến cửa. Nhân cơ hội mẹ Cho Won chưa ra ngoài, Ji Eum chạy thật nhanh khỏi chỗ đó, nhưng Ji Eum đã bị mẹ phát hiện mất rồi. Người mẹ nhớ ra lần trước Ji Eum đã đứng trước cửa nhà mình rất lâu. Khi nghe những lời Ji Eum vừa nói, bà lập tức nghi ngờ Ji Eum chính là con gái của mình, bởi vì trước kia con gái bà cũng đã từng nói, nếu như con qua đời bố mẹ cũng đừng buồn, sau khi được đầu thai con sẽ về thăm mọi người. Vì thế bà cũng đã đợi con gái mình rất lâu. Ji Eum cũng vì thế mà không kìm được cảm xúc ôm chặt mẹ mình vào lòng. Tuy nhiên cảnh tượng vừa rồi chỉ là do cô tự tưởng tượng mà thôi. Thật trùng hợp khi Seo Ha quay lại đã nhìn thấy hết cảnh này. Cậu bé đang gánh vác củi đang trên đường về nhà. Đột nhiên ký ức kiếp trước bị đánh thức. Trong ký ức có người mẹ mà cậu đã nhớ nhung hàng đêm. Cậu bé không biết rằng đây là thực hay là mơ, nhưng cậu bé chắc chắn một điều rằng mình đang vô cùng nhớ mẹ. Thế là cậu chạy tới xà vào lòng một người phụ nữ đang ngồi trước thềm. Người phụ nữ sợ hãi cho người lôi cậu bé ra ngoài. Cậu bé nhắc nhở bản thân lần sau không được làm như này nữa. Qua kiếp sau, người mẹ sớm đã phát hiện con gái mình có điều bất thường. Cô bé suốt ngày nói linh tinh, nhưng người mẹ dường như cũng đã nhìn thấu tâm tư của con gái mình. Vì thế bà đã nói với con gái cô là một đứa trẻ thông minh xinh đẹp nhất. Cho dù cô có biến thành ai đi chăng nữa, mẹ vẫn yêu con. Nghe được những lời này của mẹ, Ji Eum cũng bắt đầu mở lòng. Ji Eum hứa rằng nếu có đầu thai chắc chắn vẫn sẽ về tìm mẹ của mình. Ở kiếp thứ 19 này, Ji Eum đang cố bày tỏ nỗi nhớ thông qua tưởng tượng của mình, nhưng Seo Ha đã ngăn cô lại. Ji Eum lúc này mới nhớ ra mình đã hớ hênh quá rồi. Cô nhanh chóng giải thích mình chính là Ji Eum. Đúng lúc này mẹ của cô cũng bước ra. Seo Ha thấy thế kéo tay Ji Eum chạy khỏi chỗ đó. Hai người nắm tay nhau chạy rất lâu rồi mới dừng lại. Seo Ha tò mò không biết Ji Eum đứng ở cửa làm gì. Ji Eum giải thích rằng do mình nhìn thấy mẹ của Cho Won, thì đột nhiên nhớ đến người mẹ đã bỏ mình đi lúc nhỏ. Nhưng Ji Eum không hận mẹ chút nào, bởi vì mỗi người có một cuộc đời riêng. Seo Ha thì cảm thấy mình đang đọc một cuốn sách cổ khi nói chuyện với Ji Eum. Chuyển cảnh hai người cùng tới cửa hàng tiện lợi để ăn mì. Trong cuộc trò chuyện, Ji Eum đã nói những câu khiến Seo Ha cảm thấy rất tò mò. Ji Eum nói với Seo Ha lần sau nếu có thấy nhớ mình thì cứ nói ra nhé. Ji Eum cảm nhận được là Seo Ha đã mê mình rồi nhưng không dám nói ra. Thế là cô đã áp sát tai vào ngực Seo Ha. Nhịp tim đập nhanh như này có phải thích tôi rồi hay không? Nhưng tiếng chuông cửa đã kéo hai người quay lại thực tại. Trên đường về nhà, trong đầu Seo Ha luôn hiện lên hình ảnh của Ji Eum. Anh nghi ngờ rằng mình đã bị tẩy não mất rồi. Bên này Ji Eum đang đi về nhà, tình cờ đi ngang qua một người đàn ông. Người đàn ông liếc nhìn Ji Eum vừa đi qua mình. Ji Eum dường như cũng cảm thấy có gì đó khác lạ, nhưng rồi cô cũng không nghĩ nhiều mà quay đầu rời đi. Còn người đàn ông vẫn đứng nhìn bóng lưng Ji Eum. Khi về tới nhà, Ji Eum kể với Ae Kyung chuyện nay mình đã nhìn thấy người mẹ kiếp trước của mình, nhưng cô không cảm thấy buồn như mình đã tưởng tượng. Ji Eum nghĩ rằng Seo Ha cần một người giúp anh quên đi người ở quá khứ. Vậy là cô quyết định sẽ cùng Seo Ha sánh bước ở kiếp này. Cùng lúc này, Seo Ha quyết định sẽ thuê Cho Won đến làm việc ở khách sạn. Seo Ha ước rằng nếu có một ngày mình lạc lối có thể nhắc nhở bản thân hãy tỉnh dậy. Bản thân Seo Ha luôn nhìn thấy dáng vẻ của người chị quá cố ở Ji Eum. Bên này, người đàn ông kỳ lạ đang mở một chiếc hộp gỗ, rồi lấy ra một món đồ gì đó. Do Yoon và Ji Eum tới vườn hoa của Cho Won để kiểm tra khả năng làm việc của cô ấy. Nhưng khi Cho Won nhìn thấy Ji Eum, cô liền nhớ đến hành động kỳ lạ tối qua của Ji Eum. Điều kỳ lạ là Ji Eum còn đưa Cho Won về nhà với mẹ. Nhưng cho dù có uống say như nào, Cho Won cũng sẽ không đòi về nhà mẹ. Mặc dù chỉ gặp Ji Eum có vài lần, nhưng cô lại có cảm giác hai người đã quen nhau rất lâu rồi. Nghe lời này, Ji Eum suýt nữa thì nhận kiếp trước mình là chị của Cho Won. Không biết do lo lắng hay sợ hãi, cô đã làm đổ cốc trà trên bàn. Hai người ở bên ngoài nghe được tiếng động lớn liền chạy vào. Cho Won mời hai người ở lại uống chén trà. Ji Eum quyết định từ giờ trở đi mình sẽ chính thức theo đuổi Seo Ha. Cô sẽ tỏ tình anh 3 lần. Nếu như cả 3 lần đều bị từ chối, cô sẽ bỏ cuộc. Seo Ha bảo hay cô tỏ tình luôn đi để mình còn từ chối. Nhưng Ji Eum bảo anh hãy cho mình thêm cơ hội. Tôi chắc chắn sẽ làm cho anh rung động. Chuyển cảnh ở công ty, Ji Eum đã nhận được một cuộc điện thoại xin tiền của em trai. Ji Eum không nghĩ nhiều mà thẳng thừng tắt máy. Lúc này con trai của giám đốc Giang cũng xuất hiện trước mặt của Seo Ha, nhưng đã bị Seo Ha trực tiếp ném ra khỏi khách sạn. Sau đó Seo Ha đến tìm giám đốc Giang để thông báo về chuyện mình đã đuổi con trai bà ta ra ngoài rồi. Khi nghe những điều này, giám đốc Giang có chút tức giận. Sau khi ra ngoài, Seo Ha bảo Do Yoon hãy lấy tài liệu dự toán của khách sạn 3 năm gần đây cho mình. Do Yoon nhân cơ hội không ai để ý lẻn vào phòng kế toán. Mãi tới khi trời tối anh mới mang về những tài liệu mà Seo Ha cần. Lúc này tất cả mọi người đều đã tan làm rồi. Do Yoon vì có hẹn với bố Seo Ha nên anh đi trước. Bởi vì còn có một mình nên Seo Ha cũng đành ra về. Trên đường về nhà, anh nhìn thấy ai đó đang đuổi theo Ji Eum. Rất nhanh người này đã nắm được tóc của Ji Eum. Hóa ra người này không ai khác chính là anh trai của Ji Eum.
Ji Eum đã đưa cho anh ta một số tiền rồi cắt đứt quan hệ, nhưng khi túng thiếu anh ta lại tới làm phiền cô. Seo Ha thấy thế không thể chịu được đã tới ngăn anh ta lại. Ji Eum nhìn thấy người trong lòng mình bị động chân động tay thì liền đá cho người em ngỗ nghịch của mình một cái. Khí chất mạnh mẽ đã khiến anh trai sợ hãi bỏ đi. Ji Eum không nói với Seo Ha chuyện này vì sợ rằng anh nghĩ là mình vì muốn cao chạy xa bay nên mới tới đây. Seo Ha đã nhìn thấu được nỗi buồn của Ji Eum nên đã mời cô cùng mình đi uống rượu. Ji Eum vừa ngồi xuống đã tò mò hỏi tại sao anh không hỏi chuyện vừa nãy. Seo Ha bảo cô hãy nói những gì mà mình muốn. Hôm nay anh sẽ là người bạn rượu của cô. Uống một hồi thì hai người cũng đã bắt đầu say. Nhìn Ji Eum cười ngốc nghếch, Seo Ha cũng cảm thấy có chút rung động. Trên đường về nhà, Ji Eum nhìn thấy Seo Ha đi không được vững. Cô đề nghị hai người hãy ngồi nghỉ ngơi một chút, nhưng Seo Ha lại đứng được một chỗ ngơ ngác. Ji Eum cởi áo ngoài ra để xuống đất cho Seo Ha ngồi. Hình ảnh này khiến Seo Ha nhớ về người chị của mình. Chị ấy trước đây cũng đã từng làm như này. Seo Ha có chút sững người. Anh đang nghĩ gì mà ngây ngốc thế? Seo Ha không hiểu sao mỗi lần gặp Ji Eum đều nhớ tới chị mình. Anh bất giác vuốt ve khuôn mặt của Ji Eum, sau đó còn không kiềm được mà kéo cô gần lại phía mình. Vì để không phải hối hận muộn màng, Ji Eum bảo Seo Ha hãy kiềm chế đi. Ji Eum bảo Seo Ha sau tỉnh rồi mình nói chuyện tiếp. Seo Ha ngả đầu vào vai Ji Eum rồi kể về tai nạn nghiêm trọng lúc nhỏ mình gặp phải. Người chị mà Seo Ha thích vì bảo vệ anh nên đã qua đời. Phải mất một khoảng thời gian rất lâu họ mới được cứu ra ngoài. Seo Ha cảm nhận được cơ thể của chị mình ngày một lạnh dần. Từ đó về sau chỉ cần tiếp xúc gần người khác là anh cảm thấy đau đớn. Ở bên này, Do Eun đem tất cả những chuyện xảy ra với Seo Ha thời gian này kể cho bố của anh. Bố của Seo Ha không hiểu tại sao anh lại thuê Ji Eum, bởi vì quan hệ gia đình của cô ấy vô cùng phức tạp. Do Eun phủ nhận rằng cô ấy không phải kiểu người như thế. Bố Seo Ha đưa cho Do Eun một cục tiền bảo anh hãy đuổi Ji Eum đi. So với người khác, Do Eun hiểu rõ chuyện này hơn ai hết. Hóa ra Do Eun chính là con trai của tài xế xe năm đó. Ji Eum lúc này không tài nào liên lạc được với Do Eun. Các tài xế lái xe taxi nhìn thấy cô cõng Seo Ha cũng cứ thế mà đi thẳng không dừng lại. Lúc này Ji Eum nhìn thấy chiếc xe chất hàng của ông cụ trước mắt mình. Ở kiếp thứ 16 cô là một anh chàng phu xe, vì vậy cô rất có kinh nghiệm trong việc này. Đột nhiên vì một sự cố, Seo Ha đã bị rơi ra khỏi xe. Không còn cách nào khác, Ji Eum đành gọi cho Chogun. Bởi vì một mình Ji Eum không thể nào nâng được Seo Ha lên. Chogun mở cánh cửa sau để Seo Ha bước vào, nhưng Ji Eum nhanh chóng ngăn lại, bởi vì nếu đang đi mà Seo Ha tỉnh dậy chắc chắn sẽ xảy ra chuyện. Bởi vì trước kia khi ngồi ở ghế sau anh đã từng bị tai nạn, cho nên anh mới thường ngồi ghế đằng trước. Nhưng việc này Chogun cũng không hề biết. Rất nhanh hai người đã đưa Seo Ha về đến nhà, nhưng trong hai người không ai biết mật khẩu nhà anh là gì. Vì thế Chogun đã gọi điện thoại cho Do Eun để hỏi anh ấy. Mật khẩu nhà là 0423. Hai người con gái khó khăn lắm mới đưa Seo Ha vào nhà được. Anh đột nhiên nhớ về đêm tai nạn giao thông năm đó. Seo Ha hoa mắt nhìn Ji Eum trước mặt thành người chị quá cố của mình. Theo bản năng, Seo Ha kéo tay của Ji Eum lại, miệng thì không ngừng nói chị ơi đừng bỏ em đi mà. Mãi đến tận bây giờ Chogun mới cảm nhận được nỗi đau của Seo Ha. Hồi nhỏ cô đã từng mắng Seo Ha là đồ đã hại chết chị gái mình. Chogun bật khóc nức nở không thành tiếng. Ji Eum không biết rằng khoảng thời gian qua Seo Ha đã phải sống như thế nào. Ji Eum tìm thấy món đồ mà mình đã tặng Seo Ha từ kiếp trước. Nhìn thấy món đồ đó, Ji Eum không kìm chế được cảm xúc của mình. Đêm đó người đàn ông thần bí đã tới trước cửa nhà Ae Kyung. Ji Eum lúc này đang chìm vào giấc ngủ. Trong cơn mơ cô nhìn thấy một người đang cầm chiếc chuông. Hình như trong giấc mơ còn có một vụ thảm sát. Trên thực tế cảnh tượng này Ji Eum đã mơ rất nhiều lần rồi. Nhưng kỳ lạ là khi nào Ji Eum mơ thấy giấc mơ này là Ae Kyung lại cảm thấy không thoải mái. Bên này Seo Ha cũng đang nằm mơ. Trong giấc mơ Ji Eum đang nhấn chuông cửa nhà anh, nhưng mở cửa ra lại là người chị đã khuất của anh. Cảnh tiếp theo lại là những lời cuối cùng trước khi ra đi của chị ấy. Đột nhiên chứng ù tai lại đánh thức Seo Ha dậy. Seo Ha đau đớn lăn lộn rồi ra xuống đất. Trùng hợp lúc này Do Eun tới đón anh đi làm đã nghe thấy. Nhưng khi Do Eun hỏi anh bị làm sao, Seo Ha nhất quyết không nói. Anh chỉ bảo rằng mình muốn nghỉ ngơi một hôm. Do Eun gọi điện cho Chogun hỏi thăm tình hình của Seo Ha. Đợi đến khi Do Eun vừa rời đi, lúc này Ji Eum đã tới thăm anh thật. Nhưng Seo Ha không phản ứng mà giả vờ như nhà không có ai. Ji Eum chỉ đành lủi thủi đi làm thì gặp được một chị gái tóc ngắn. Hai người cùng lúc cản một cậu bé không nhìn xung quanh mà xông ra đường. Mà lúc này nội tâm Seo Ha đang thay đổi. Anh luôn cảm thấy khi ở bên cạnh Ji Eum mọi phiền não của anh liền biến mất. Hơn nữa còn cảm thấy vô cùng an yên. Anh không biết rằng đây có được gọi là thích hay không, và không biết mình có được thích cô ấy hay không. Seo Ha đem chuyện mà mình băn khoăn trong lòng kể với Do Eun. Seo Ha nói mỗi lần thấy Ji Eum anh đều cảm thấy nhớ chị gái đã khuất của mình. Hình như mình sắp bị điên rồi. Ngày hôm sau thông qua Do Eun, Chogun muốn anh giúp mình hẹn Seo Ha, bởi vì anh có chuyện muốn nói với Seo Ha. Cô nói rằng chiều hai người sẽ đi biển cùng nhau. Sau đó Chogun đem tin này kể với Ji Eum. Cứ như thế bốn người cùng nhau đi biển. Và đây là lần đầu tiên Ji Eum tỏ tình với Seo Ha. Anh có đồng ý hẹn hò với em không? Đây là lần tỏ tình đầu tiên của em, anh cứ từ từ trả lời cũng được. Seo Ha nghe vậy thì cúi đầu suy nghĩ. Ji Eum đề nghị Seo Ha hãy đi chơi cùng mình. Còn chưa đợi Seo Ha phản ứng, cô đã nắm chặt lấy tay Seo Ha.
Chogun và Do Eun nhìn thấy cảnh này và tưởng rằng hai người họ đang hẹn hò. Chogun cũng đã lấy hết can đảm để tỏ tình với Do Eun, nhưng Do Eun lại lơ đi không để ý tới lời nói của Chogun. Đột nhiên trời bắt đầu đổ mưa, mọi người cùng nhau tới nhà Chogun để trú mưa. Họ định rằng khi nào tạnh mưa sẽ về nhà, nhưng chưa được bao lâu Ji Eun đã ngủ thiếp đi. Chogun luôn ngồi bên cạnh ngắm nhìn khuôn mặt Ji Eun. Sau đó Chogun đi tới chỗ của Seoha. Cô nhớ về thời thơ ấu Chogun thường trách Seoha rằng anh đã hại chị gái mình, nhưng cô bé không biết rằng chính Seoha cũng đang rất đau khổ. Anh ấy thường nghĩ nếu như giờ mà chị ấy vẫn còn sống thì có lẽ rất giống Chogun bây giờ. Cảnh tượng này đã bị Do Eun trùng hợp nhìn thấy. Anh ấy không nói gì mà liền quay người rời đi. Cùng lúc này ngực của dì Ae Kyung đột nhiên nhói đau. Trùng hợp thay người đàn ông bí hiểm lúc này cũng đang ghé thăm. Anh ta tới vì lý do xin làm việc ở đây. Ae Kyung đột nhiên ngã lăn ra đất. Ji Eun bên này cũng bị tiếng súng làm cho tỉnh giấc. Ji Eun đang ở trong ngôi nhà quen thuộc nhớ lại những ngày tháng chơi đùa với em gái của mình. Cô tìm kiếm con búp bê đang được giấu trong hộc tủ, nhưng không biết cảnh này đã bị Chogun nhìn thấy. Chogun không dám tin vào mắt mình. Tại sao Ji Eun lại biết rõ vị trí đựng đồ đạc của nhà mình như thế? Thậm chí cô còn biết vị trí đựng đồ bí mật của hai chị em. Ji Eun tại sao chị lại biết chỗ này? Seoha vừa hay đi qua cũng nhìn thấy cảnh này nhưng anh chỉ lặng lặng đi ra ngoài. Chogun lúc này vẫn không ngừng hỏi Ji Eun lại biết chỗ này, nhưng Ji Eun vẫn không chịu thừa nhận mà lấy một đống lý do để đánh lạc hướng Chogun. Rất nhanh Ji Eun đã đuổi kịp Seoha đang đi trong cơn mưa. Lúc này Seoha cảm thấy Ji Eun rất kỳ lạ. Cô đã nói tôi là tình đầu của cô, nhưng trong lúc hoảng loạn Seoha đã từ chối lời tỏ tình của Ji Eun, bởi vì anh sợ một ngày nào đó Ji Eun cũng có kết cục giống chị gái xấu số. Ae Kyung bên này vừa tỉnh dậy từ cơn hôn mê, người đàn ông kỳ lạ luôn ở bên cạnh bà ấy. Cậu ấy tên là Minji. Ae Kyung dặn Minji đừng đem chuyện mình bị bệnh kể cho người khác. Minji nhìn ánh mắt lo lắng của Ae Kyung thì liền đồng ý. Sáng sớm hôm sau Chogun hỏi Do Eun, Seoha và Ji Eun hai người ấy đã quen biết nhau như nào thế? Do Eun chỉ biết là do Ji Eun đã chủ động tới khách sạn xin việc, và hình như hồi trước hai người đã từng quen nhau. Tối đó Chogun về nhà chăm chú nhìn con búp bê, nhớ đến khi trước chị gái từng nói đó là món quà mà chị ấy yêu quý nhất. Càng nghĩ Chogun càng cảm thấy có gì đó không đúng lắm. Seoha bên này tới tìm giám đốc Giang, có một số giấy tờ không đúng với thực tế. Giám đốc Giang cho rằng đã có ai đó không trung thực, nghĩa là người lãnh đạo không đủ năng lực. Bà bảo Seoha hãy thẳng tay sa thải hắn. Tuy nhiên Seoha sớm đã nói chuyện với người phụ trách, nhưng anh ta không muốn nhận lỗi một mình nên đã tố cáo người phía sau. Giám đốc Giang nghe được điều này thì vô cùng tức giận. Bà ta lập tức tố cáo mẹ của Seoha cũng đâu có trung thực trong kinh doanh. Seoha nghe được những lời này cảm thấy ức chế vô cùng nên đã bỏ đi. Anh vô tình bắt gặp Ji Eun bên ngoài. Giám đốc Giang đang tức giận cũng đi ra ngoài. Bà ta hét lên nói rằng mình nhất định sẽ không bị ăn hiếp đâu. Sau đó thẳng tay đánh Seoha nhưng đã đánh trúng Ji Eun. Đột nhiên chú của Seoha đã xuất hiện. Bà kéo giám đốc Giang rời khỏi chỗ này. Buổi tối Seoha hẹn em trai của Do Eun ra ngoài ăn tối. Khi anh vừa bước ra khỏi công ty thì có một chiếc xe ô tô dừng lại. Vài tên đầu trâu mặt ngựa từ trên xe bước xuống đi dần về phía Seoha. Trong đám người đó có cả anh trai của Ji Eun. Bởi vì anh ta vừa gây ra rắc rối nên phải đi cùng họ một chuyến. Lúc này Ji Eun cũng đã nhận được một tin nhắn. Nếu như không muốn người thân bị thương thì hãy tới đây nhanh. Chúng còn gửi thêm một bức ảnh của Seoha cho cô. Bên này đám người đưa Seoha tới một khu phế liệu. Hóa ra anh trai của Ji Eun đã nói dối là Ji Eun sẽ trả nợ giúp mình. Nhưng thái độ của Seoha cũng vô cùng không hợp tác. Hắn ta đã lợi dụng Seoha để uy hiếp Ji Eun. Xem ra hắn ta cũng hiểu tình Ji Eun quá mà. Seoha không thèm quan tâm đến chuyện của anh ta nên đã quay người rời đi. Seoha còn dám đánh nhau với chúng. Ngay trong lúc yếu thế đột nhiên có một chàng trai tới giải cứu anh. Đám côn đồ khi nghe tin cảnh sát đang đuổi tới thì chạy nhanh như sóc. Ji Eun lúc này cũng lao như bay tới. Hơn nữa cô còn đem theo một cái loa đeo ngang người. Chính cô là người báo động giả. Ji Eun xin lỗi Seoha vì những chuyện này. Seoha bảo cô đừng quá bận tâm vì anh tự giải quyết được. Đột nhiên Bốc Đông lên tiếng. Ji Eun và Bốc Đông tay bắt mặt mừng như đã quen từ lâu, khiến cho Seoha ở bên cạnh chỉ biết câm nín. Chogun bên này càng ngày càng thấy bất ổn. Dường như cô đang dần chắc chắn Ji Eun là chị của mình. Còn Do Eun lại nghĩ Chogun tiếp cận Seoha là có ý đồ xấu. Suy nghĩ của Do Eun đã dọa cho Chogun khiếp sợ. Ba người Seoha bên này đang ăn thịt nướng. Seoha đề nghị cùng nhau đi hít thở không khí. Seoha không hiểu sao Ji Eun cứ kè kè bên mình như vậy. Thật ra Seoha sợ cô vì mình mà bị thương, nhưng Ji Eun chẳng hề quan tâm. Ji Eun hỏi Seoha tình đầu có gì mà anh lại thích cô ấy đến vậy. Seoha cũng không hề giấu giếm. Anh kể rằng đôi mắt của cô ấy rất long lanh. Thế còn mắt của em thì sao? Seoha đẩy Ji Eun ra xa rồi đi vào quán thịt, nhưng thực chất là anh đang cảm thấy ngượng ngùng. Đúng lúc này Ji Eun nhận được điện thoại của Chogun. Chogun muốn hẹn Ji Eun ra nói chuyện ngay bây giờ. Ji Eun vừa ngồi xuống Chogun liền nghi ngờ. Gần đây Ji Eun tiếp cận mình là để thăm dò tình hình của chị gái cô, và cả giả mạo thành chị gái để chiếm được trái tim của Seoha. Chogun còn nhấn mạnh những gì chị nói với mình đều là có kế hoạch, nhưng chị nào có biết tôi mất người thân đau khổ đến mức nào. Chogun càng nói càng để lộ sự tức giận.
Cô cảnh cáo nếu Ji Eum không chịu dừng tay lại thì mình sẽ không để yên đâu. Nói rồi Cho-gun quay người rời đi. Ji Eum thấy vậy cũng vội vàng đuổi theo. Cho-gun thấy Ji Eum đuổi theo thì tuôn một tràng. Vốn dĩ cô cứ tưởng Ji Eum là chị quá cố của mình, bởi vì một người xa lạ như Ji Eum lại biết được địa chỉ nhà Cho-gun, biết chỗ hai chị em họ từng giấu món đồ bí mật, hơn nữa còn sờ đầu cô một cách trìu mến. Nghe thì có vẻ hoang đường nhưng Cho-gun thực sự muốn Ji Eum có thể là chị của mình, cho nên bị lừa dối cô thực sự cảm thấy đau lòng. Nhìn thấy Cho-gun khóc trước mặt mình như hồi còn nhỏ, Ji Eum cũng không tài nào kìm nén được cảm xúc cá nhân. Vậy là Ji Eum đã thú nhận thân phận thật sự với Cho-gun, nhưng Cho-gun lại cho rằng Ji Eum đang lừa mình. Sau đó tức giận rời đi. Ji Eum kéo tay em mình lại giải thích, mình nhớ được tất cả những ký ức đẹp đẽ của hai chị em. Thực ra Ji Eum hãy lui tới nhà cũ nhưng không dám tiến lại gần. Cô chỉ dám đứng phía xa ngắm nhìn bóng dáng của mẹ và em gái. Cho-gun có phải có 2 nốt ruồi sau gáy và cả một vết sẹo ở lưng không? Đó là do ngày bé bị gương đổ vào người nên đã bị thương. Vì điều này mà mẹ và chị đã khóc rất nhiều. Nhưng những chuyện này đến bản thân Cho-gun cũng không biết rõ. Với do thời gian đầu thai chuyển kiếp quá ngắn, cô cũng không dám tin đó là chị gái của mình. Cùng lúc đó Ji Eum đem chuyện này về kể với Ae Kyung. Cô sợ rằng kết cục của mình sẽ lại thảm hại như mấy kiếp trước. Nếu như Cho-gun đem chuyện này kể với mẹ và Seo-ha thì mình phải làm sao đây? Nhưng Ji Eum không quan tâm điều đó bởi vì cô tin em gái mình không phải người mồm loa mép dài. Đột nhiên tiếng chuông điện thoại của Minji vang lên. Lúc này hai người mới biết có người khác ở đây. Hóa ra anh ấy và cô gái tóc ngắn kia có quen biết. Cô gái ấy tên là Hanna. Hai người có vẻ đang nói chuyện gì đó rất nghiêm trọng, mà mục tiêu của cô ấy chính là Seo-ha. Bên này Cho-gun về nhà với mẹ. Cho-gun muốn xác nhận những gì Ji Eum nói có phải sự thật hay không. Ai mà ngỡ đó đều là sự thật. Mãi đến lúc này Cho-gun mới tin luân hồi là có thật. Cô thực sự muốn biết chị gái là người như thế nào, nhưng mẹ cô chẳng nói gì cả. Ngày hôm sau khi đi làm, cô hỏi Cho-gun có tin vào kiếp trước hay không. Chị gái của em khi trước cũng đã từng hỏi anh câu này. Khi nghe thế Cho-gun rất tò mò chị gái mình đã từng nói những gì. Nhìn thấy biểu cảm của Seo-ha, Cho-gun mới ý thức được mình có lẽ đã quá vồ vập rồi. Lẽ nào mình đã làm tổn thương anh ấy sao? Cho-gun hỏi Seo-ha tại sao hôm nay không thấy Ji Eum đi làm. Thì ra Ji Eum xin nghỉ dài để đi giải quyết công việc cá nhân. Nhớ về ký ức ở kiếp thứ 5, cô hiểu được một đạo lý. Thế là cô đến trước cửa một công ty cho vay nặng lãi. Cô đến đây để gặp ông chủ ở đó. Dựa vào chút võ thuật từ kiếp trước của mình, Ji Eum đã được mời vào văn phòng. Ji Eum đặt lên bàn một hộp quà. Bên trong là một chiếc bình cổ đủ để trả nợ cho em trai. Ông chủ thấy vậy dĩ nhiên là đồng ý với Ji Eum. Ji Eum đe dọa những người này lần sau cấm bén bảng xung quanh cuộc sống của cô. Cô còn cẩn thận bắt ông chủ ký vào giấy xác nhận xóa nợ. Ji Eum đi đằng trước, anh trai lén lút theo dõi phía sau thì biết được. Hóa ra vụ tai nạn năm đó không phải là sự cố, mà chính là do ông chủ cố tình tạo ra. Tối hôm đó Seo-ha tới quán của Ae Kyung. Khi vừa bước vào liền nghe thấy cuộc hội thoại kỳ lạ của Ae Kyung và Ji Eum. Ae Kyung vội vàng giải thích là do tính cách của Ji Eum rất trượng nghĩa, cho nên cô mới gọi là chú. Bên này mẹ của Ji Eum như người mất hồn. Bà gọi điện thoại cho Cho-gun hỏi con gái sao nay lại hỏi chuyện của chị. Cho-gun trả lời là do mình muốn hiểu rõ hơn về chị ấy. Người mẹ trả lời rằng chị ấy là một người không giống ai, cả ngày chỉ nói về chuyện luân hồi chuyển kiếp. Con bé còn nói nếu như qua đời sẽ về tìm mẹ, nhưng bà đợi đến nay đã 24 năm rồi mà chưa thấy gì. Cho-gun nhớ về những gì Ji Eum đã từng nói và cả những hành động kỳ lạ của cô ấy. Cho-gun không thể kìm được nỗi nhớ chị gái, vì vậy cô đã đi gặp Ji Eum ngay trong đêm. Cho-gun chọn tin Ji Eum lần này. Nếu như em phát hiện chị nói dối em thì đừng có trách. Sau đó hai chị em lao vào ôm nhau thắm thiết, nhưng cảnh này đã bị Minji đứng đằng xa trông thấy. Anh nhanh chóng gọi điện cho Hanna, thông báo về việc Ji Eum đã tái hợp với chị em kiếp trước. Nếu như vậy mọi chuyện sẽ vô cùng rắc rối. Sáng sớm hôm sau, Ae Kyung ăn mặc tươm tất, bởi vì hôm nay Minji mời cô đi ăn cơm. Sau khi hai người ra khỏi nhà, Ji Eum liền đi vào kiểm tra phòng của Minji. Ji Eum phát hiện bên trong có một cái chuông. Ji Eum vừa cầm lên thì ký ức lại hiện về. Cô không hiểu chuyện gì xảy ra. Hóa ra anh trai của Ji Eum đã tìm tới Seo-ha. Anh nói cho Seo-ha biết vụ tai nạn năm đó không phải là vô tình. Seo-ha nghe được tin tức này thì vô cùng hoảng loạn. Từ khi Ji Eum cầm chiếc chuông đó, giấc mơ về kiếp trước của cô càng rõ ràng. Ngày hôm sau đi làm, ở trước mặt mọi người, Cho-gun đã gọi Ji Eum là chị. Ji Eum vội kéo Cho-gun ra một góc cầu thang vắng người, dặn dò cô đừng gọi mình như trước kia nữa. Bây giờ thân phận của mình là Ji Eum. Khi hai người ngó lên lại thấy Do Eun đang đứng ở trên. Cho-gun thấy thế liền lên chặn anh ta lại. Cho-gun hỏi Do Eun đã tới đây từ khi nào mà sao không lên tiếng. Do Eun cũng rất thành thật thuật lại cuộc hội thoại của hai người đúng từng chữ một, nhưng Do Eun không tin vào thứ gọi là luân hồi. Ji Eum chặn Do Eun lại, không cho anh đi dễ dàng như vậy được. Ji Eum cho rằng nếu Do Eun cứ đi như vậy chẳng khác nào coi cô là kẻ lừa gạt Cho-gun. Nghe tới đây Cho-gun cũng cảm thấy có chút tức giận. Trong mắt anh tôi đần như vậy sao? Cuối cùng ba người thống nhất với nhau sẽ giữ bí mật chuyện hôm nay. Do Eun bên này sau khi nghe được chuyện từ chỗ anh trai của Ji Eum thì quyết định đi tìm ông chủ nói cho ra nhẽ. Seo-ha định tới đó một mình mà không cần Do Eun đi cùng, nhưng đang đi trùng hợp đã bị Ji Eum nhìn thấy. Seo-ha nói về chuyện mình đã biết vụ tai nạn đó không phải là vô tình.
Anh cho ông chủ 1 tuần để tìm ra kẻ đứng đằng sau chuyện này. Nói xong liền quay người rời đi. Seoha vừa ra về thì Ji Eum lại lái xe tới. Khi cô vừa bước vào cửa liền nghe thấy ông chủ nói với người đứng phía sau câu chuyện là Seoha vừa tới đây. Seoha lúc này nhận được một đoạn tin nhắn, hóa ra Do Eun chính là con trai của tài xế lái xe năm đó. Vụ tai nạn năm đó đã cướp đi tính mạng của 2 người, một là người chị mà anh yêu quý, 2 là người chú thân thiết của Seoha. Seoha thì đã may mắn thoát khỏi vụ tai nạn đó. Ji Eum bên này ghì chặt cổ người đàn ông vào tường. Ji Eum ép người đàn ông nói ra tên của kẻ đứng đằng sau chuyện này, nhưng hắn ta lại đáp rằng giờ tôi có nói hay không nói đều là đưa mình đi gặp tử thần. Không còn cách nào khác, Ji Eum chỉ đành thả anh ta ra. Cùng lúc này giám đốc Giang đưa con trai tới gặp bố của Seoha. Bà dự định tiến cử con trai vào công ty làm. Ban đầu ông không đồng ý, nhưng sau khi thư ký vào thì thầm gì đó với bố của Seoha, cuối cùng ông ấy cũng nghĩ tới con trai của giám đốc Giang. Sau khi giám đốc Giang đi ra thì có một người hói đầu bước vào. Giám đốc Giang nhìn người này có chút quen mắt, thế là bà ra lệnh cho chú của Seoha hãy kiểm tra người này là ai. Ji Eum vội vàng tới nhà của Seoha. Cô sợ rằng khi Seoha biết vụ tai nạn đó không phải sự cố sẽ hoảng hốt, nhưng hình như lúc này trong nhà anh không có ai. Khi gọi điện cho Do Eun, anh ấy cũng không biết Seoha đang ở đâu. Sau khi cúp máy xong, Do Eun nhận được lời mời ăn cơm của Seoha, nhưng Do Eun đã cố gắng lấy hết can đảm để từ chối. Thật ra Do Eun cũng thích Cho Won nhưng cố giấu không cho ai biết, bởi vì trước mặt bạn học họ đều gọi anh là thư ký của Seoha. Do Eun vì thế cảm thấy rất xấu hổ. Nếu như anh và Cho Won ở bên cạnh nhau, sau này không biết họ còn đồn những thứ gì thì ác ý. Một mình anh bị như này là quá đủ rồi. Tối đó Do Eun và Seoha cùng nhau ra ngoài nói chuyện. Seoha không hiểu tại sao Do Eun không kể chuyện bố mình là tài xế năm đó cho anh nghe. Do Eun bảo rằng chuyện đã tới nước này rồi kể ra cũng không thay đổi được gì. Cậu có coi tôi là bạn nữa không vậy? Trước giờ chúng ta chưa từng là bạn, tôi chỉ là thư ký của cậu mà thôi. Lời qua tiếng lại một hồi thì cả hai lao vào đánh nhau. Sau khi bình tĩnh lại, Do Eun nói rằng bố mình qua đời vì một vụ tai nạn bình thường, nhưng lời nói của bạn học quá ác ý. Seoha lập tức hiểu ra vấn đề. Seoha đi bộ về nhà thì thấy Ji Eum đang ngồi trước cửa. Nhìn có vẻ Ji Eum đã đợi anh ở đây rất lâu rồi. Thấy anh về, Ji Eum đứng dậy chạy gần phía Seoha. Seoha nghĩ một hồi lâu liền bảo Ji Eum hãy ôm mình. Cùng lúc này Minji đang nhìn chằm chằm chiếc chuông. Rốt cuộc là anh ấy muốn làm gì chứ? Còn Do Eun sau khi đánh nhau với Seoha xong liền chạy tới quán rượu uống thật say. Cho Won biết được tình hình thì chủ động đến đón anh. Do Eun say thật rồi, anh đỡ lấy khuôn mặt của Cho Won từ từ kéo về hướng mình. Sáng sớm hôm sau, Do Eun tỉnh dậy chỉ nhớ mỗi nụ hôn tối qua, còn những việc khác anh đều quên hết. Cho Won bên này nghĩ về những gì đã xảy ra tối qua cũng vô cùng ngượng ngùng. Thực ra tối qua còn xảy ra một chuyện nữa. Bố của Seoha đã suy nghĩ rất lâu, sau đó ra lệnh cho cấp dưới xử lý ông chủ cho vay nặng lãi. Tên cấp dưới đến đe dọa ông chủ cho vay nặng lãi và bảo ông hãy ra nước ngoài sinh sống đi. Sáng sớm hôm sau, ông ta chuẩn bị hành lý để đi như đã định, nhưng ông ta vốn dĩ đã có đầy đủ chứng cứ về vụ tai nạn xe năm đó. Tối đó Seoha về nhà dùng cơm, người chú nghe nói anh đang kinh doanh khách sạn, thì nói khách sạn đó làm còn gì đâu mà quản với lý. Seoha nghe được những điều này thì liền cảm thấy không vui. Anh tháo máy trợ thính ra giả vờ như chẳng nghe thấy gì cả. Ông chú bên cạnh nhắc nhở anh hãy đeo máy trợ thính vào. Vì cảm thấy không được thoải mái lắm, anh đã lấy lý do không được khỏe mà rời đi. Nhưng cha anh lại ra lệnh cho anh ngồi xuống. Dường như bữa ăn này không chỉ đơn giản là cùng nhau ăn uống. Seoha vẫn nhất quyết rời khỏi đó. Khi vừa bước xuống tầng, một bữa tiệc im ắng ban nãy liền trở nên vô cùng náo nhiệt. Cùng lúc này, ông chủ vay nặng lãi gọi điện tới cho anh. Ông ta cho biết quan hệ của hung thủ và Seoha rất thân thiết. Người đó là người của tập đoàn Mi. Lẽ nào là một người trong số người đang ngồi ở tầng 2 hay sao? Nghe được tin này, Seoha thả mình vào hồ nước. Sự ra đi của người chị yêu quý và cả bố của bạn thân đều do một người gây ra. Cùng lúc này, Cho Won tới nhà tìm Ji Eum. Ban đầu Cho Won tưởng rằng Ae Kyung vẫn chưa biết bí mật về chuyện của Ji Eum, cho nên đã giải thích hai người chỉ là bạn bè bình thường. Nhưng Ji Eum lại đứng ra thừa nhận là Ae Kyung đã biết tất cả. Nhưng cứ mỗi lần nói đến chuyện luân hồi, Minji đều xuất hiện. Ji Eum không thể nào không chú ý đến chàng trai này. Không lâu sau, Do Eun cũng nhận được tin nhắn của Cho Won. Do Eun nhanh chóng tới nhà Ae Kyung. Thì ra là do Ae Kyung uống nhiều rồi, chỉ muốn Do Eun đến đón cô về. Tuy nhiên vào lúc này, Do Eun lại nhận được một cuộc điện thoại khác. Seoha buồn bã đi lang thang trên đường. Ji Eum lái xe đến đón Seoha. Chẳng vì lý do gì cả, Ji Eum tiến lên ôm Seoha vào lòng. Không biết là do cảm động hay thích, Seoha liền hôn Ji Eum. Nhưng khi bình tĩnh lại, Seoha không biết giải thích hành động vừa nãy của mình như nào. Tuy nhiên Ji Eum lại kéo Seoha gần về phía mình. Sau đó hai người trao cho nhau nụ hôn đắm đuối con cá chuối. Nhờ tình yêu, Seoha đã tìm lại được chính mình. Ji Eum bảo anh hãy về nhà nghỉ ngơi sưởi ấm cơ thể trước đi đã. Ji Eum còn ân cần thắt dây an toàn cho Seoha. Cả đoạn đường dù không ai nói với ai câu nào, nhưng quan hệ của họ đã xích gần thêm một bước. Còn Do Eun thì đang cố gắng dìu Cho Won xe mềm về nhà. Cho Won kiễng chân đặt một nụ hôn lên môi anh, nhưng còn chưa đâu vào đâu đã lăn ra ngủ. Do Eun lúc này cũng đã nhớ về nụ hôn hôm đó. Cuối cùng anh vẫn là không kiềm được mà ôm chặt Cho Won vào lòng. Đột nhiên Cho Won bừng tỉnh dậy, cô một mình loạng choạng đi về hướng nhà mình.
chưa đi được bao lâu thì lại ngã lăn ra, ngã xong lại đứng dậy đi về phía nhà mình. Cùng lúc này Ji Eum cầm quyển sách của Seo Ha lên xem, đột nhiên có một cánh hoa rơi xuống váy Ji Eum. Đó chính là cánh hoa Seo Ha nhặt về khi quá nhớ chị mình. Ji Eum xông vào phòng ôm chặt lấy Seo Ha. Đây là lần thứ 2 cô chính thức tỏ tình với Seo Ha. Tôi thích em nhưng xin em hãy đợi tôi một chút. Lần thứ 3 tỏ tình hãy để tôi làm. Khi hai người chuẩn bị ân ái thì Ji Eum lại nhận được điện thoại của anh trai. Đây là tình huống gì chứ? Sau khi biết anh trai mình có quen biết Seo Ha nên đã tức tốc chạy về nhà. Nói chuyện thâm tình một hồi, Ji Eum cũng biết chính anh trai là người đã cho Seo Ha biết thông tin về vụ tai nạn năm đó. Trên thực tế trong thâm tâm Ji Eum cô cùng muốn biết hung thủ là ai. Bên này bệnh tình của Ae Kyung càng ngày càng trở nặng, nhưng cô vẫn dặn Minji không được kể chuyện này cho Ji Eum biết. Ji Eum tới gặp Minji và thú nhận mình đã thấy chiếc chuông của anh, nhưng Minji lại không trả lời mà ngồi xuống bên cạnh Ji Eum. Hóa ra Minji và Ji Eum đều như nhau. Đây là kiếp thứ 23 của anh ấy rồi, bởi vì mỗi lần chuyển kiếp họ chỉ nhớ được một vài mảnh ký ức, và những quả chuông này sẽ giúp họ kết nối những mảnh ký ức lại với nhau. Muốn biết tại sao mình chuyển kiếp nhiều thế thì phải xem lại từ kiếp thứ nhất. Thế là Ji Eum cẩn thận cầm lấy chiếc chuông. Bên này Do Eun đang báo cáo tình hình với bố của Seo Ha, nhưng bây giờ ông ấy đã biết con trai mình đang điều tra tình hình vụ tai nạn năm đó. Ông dặn Do Eun hãy ngăn không cho Seo Ha làm ra những chuyện điên rồ. Hơn nữa sau này ngày nào cũng phải báo cáo. Do Eun sớm đã biết sự ra đi của bố mình không phải là vô tình, cho nên anh mới nhẫn nại ở lại công ty này. Bên này chú của Seo Ha đến gặp anh, nhìn bên ngoài có vẻ rất quan tâm cháu trai của mình. Tuy nhiên trong lúc Seo Ha lên tầng lập tức xem điện thoại của Seo Ha, nhìn nhật ký cuộc gọi của Seo Ha khiến người chú ngơ ngác ngỡ ngàng bật ngửa. Buổi sáng đi làm cho Won trang điểm xinh đẹp khiến Do Eun bất ngờ, nhưng Do Eun vẫn cố tỏ ra bộ dạng không quan tâm sự đời. Cho Won thấy thế liền gọi Do Eun ra nói chuyện riêng. Điều cô muốn biết chỉ là Do Eun có thích mình hay không thôi. Đúng vậy, Do Eun thích Cho Won, nhưng anh không có ý định hẹn hò với cô. Lý do của anh nghe xong ai cũng thấy vô cùng đau lòng. Nghe xong lý do của anh ai cũng cảm thấy vô cùng đau lòng. Khi quay về văn phòng, Do Eun cảm thấy có gì đó không đúng lắm, cho nên đã nhắn tin hẹn Ji Eum ra ngoài nói chuyện riêng. Do Eun nhắc nhở Ji Eum ở chỗ làm việc thì nên tiết chế hành động một chút. Nếu cô sơ sẩy như thế mình sẽ tiết lộ thân phận thật của cô. Nhưng không ngờ rằng Ji Eum lại vô cùng hào hứng, bởi vì như vậy là Do Eun đã tin có kiếp trước. Khi nói chuyện xong với Do Eun quay lại thì Ji Eum thấy cô gái tóc ngắn Hana. Ji Eum lúc này mới nhận ra cô gái này cũng có ký ức từ kiếp trước, mà người gọi Ji Eum như vậy chỉ có mẹ của Seo Ha mà thôi. Cứ như vậy hai người đã tìm thấy nhau. Cùng lúc này Seo Ha nhận được điện thoại của ông chủ cho vay nặng lãi, bên đó còn nói mình có bằng chứng về vụ tai nạn giao thông. Seo Ha nghe vậy tức tốc tới công ty của tên đại ca cho vay nặng lãi, nhưng khi vừa tới nơi mở cửa ra bên trong chỉ còn lại một đống hoang tàn. Đột nhiên anh nhìn thấy một bóng người vụt qua. Seo Ha chạy đuổi theo bóng người, hóa ra là Ji Eum vì lo cho anh nên mới đuổi theo tới đây. Seo Ha vô cùng lo lắng sợ rằng Ji Eum sẽ vì mình mà bị thương. Hai người đang trên đường về nhà, Seo Ha nhận được điện thoại của ông chủ. Anh ta bảo Seo Ha hãy đợi chút mình gửi địa chỉ cho, nhưng chỉ một mình Seo Ha được tới đây. Nhưng Seo Ha nào đâu biết lái xe. Ji Eum đề xuất sẽ đưa anh tới đó, nhưng họ không biết rằng trên xe của ông chủ có gắn thiết bị theo dõi. Hai tên bịt mặt này đang chuẩn bị đi xử lý họ. Ji Eum đưa Seo Ha tới địa điểm cần tới. Nhìn bóng lưng anh rời đi, ký ức về kiếp thứ nhất của cô lại hiện lên. Còn chưa đợi Ji Eum phản ứng lại, hàng loạt ký ức cứ ùa về trong đầu Ji Eum. Lẽ nào duyên phận ở kiếp đầu tiên với cô là Seo Ha sao? Để làm rõ đoạn duyên phận này, Ji Eum lựa chọn sẽ tiến lên chỗ của Seo Ha. Seo Ha bên này đang bước tới địa điểm được hẹn. Vừa bước vào trong thì đột nhiên có một người bị ném từ trên xuống. Seo Ha đến gần xem thì ra đó là ông chủ cho vay nặng lãi, mà hung thủ lúc này vẫn chưa chạy thoát. Seo Ha liều mạng đuổi theo hắn ta, nhưng không may đã bị một tên tấn công. Ji Eum lúc này vừa bước vào tòa nhà, cô hoang mang tưởng rằng người bị ngã đó là Seo Ha. Ji Eum hoang mang đứng chôn chân tại chỗ. Lúc này Seo Ha xuất hiện ôm chặt Ji Eum vào lòng. Rất nhanh cảnh sát đã tới phong tỏa nơi này. Em trai của ông chủ cho vay nặng lãi cũng xuất hiện ở hiện trường vụ án, và cả ông chú đầu hói cũng có mặt ở đây. Tối đó thư ký tới báo cáo với bố của Seo Ha, vụ án ông chủ cho vay nặng lãi sẽ được coi là một vụ tự sát. Anh ta lập tức gọi điện thoại cho chú của Seo Ha, thông báo cho anh ta biết mọi chuyện đang diễn ra vô cùng phức tạp. Cùng lúc đó anh ta còn gọi Ji Eum qua nhà nói chuyện. Bố Seo Ha rút ra một chiếc phong bì rồi để lên bàn. Ji Eum không hiểu anh ta làm vậy là có ý gì. Seo Ha hồi nhỏ suýt chút nữa thì qua đời. Bố của Seo Ha nói rằng mình tự có cách để bảo vệ con trai mình. Việc của Ji Eum chỉ là ngậm miệng lại thôi. Lẽ nào ông biết hung thủ là ai rồi hay sao? Nhưng bố của Seo Ha không trả lời thẳng thắn mà bảo Ji Eum hãy đi đi. Quan hệ của Ae Kyung và Minji càng ngày càng khăng khít. Cô ấy là một người tốt. Ae Kyung bảo Minji muốn ăn gì cứ nói mình làm cho. Trùng hợp Ji Eum đã nghe được đoạn hội thoại đó. Ji Eum nói đùa rằng như kiểu Minji là con trai của thím vậy. Ji Eum tiện tay mua cho Ae Kyung một chiếc áo màu vàng. Điều đó làm Ae Kyung cảm thấy vô cùng cảm động. Sau đó cô gọi Minji ra sân sau nói chuyện. Cô kể cho Minji về chuyện mình đã thấy được hình ảnh kiếp thứ nhất một lần nữa.
Người đàn ông mình gặp kiếp trước lại là người vô cùng quan trọng ở kiếp này của cô. Nghe được điều này Minji có chút thất vọng. Ji Eum đột nhiên hỏi anh, có phải anh tới đây là việc là ngẫu nhiên không? Minji bảo Ji Eum hãy cầm thanh kiếm lần nữa đi, như vậy cô có thể làm sáng tỏ mọi chuyện. Ji Eum cầm chuông và nghĩ về 1000 năm trước, lúc đó cô là một thợ nhuộm, nhìn dáng vẻ đằng sau người đàn ông rất giống Selha. Nụ cười của anh hồi đó vô cùng rạng rỡ, hai người còn gặp nhau trên cầu. Đến lúc này Ji Eum bỏ chiếc chuông xuống và khẳng định Selha chính là định mệnh của mình. Sau đó đứng dậy rời khỏi phòng của Minji. Tuy nhiên cô chỉ nhìn thấy một nửa ký ức. Ở kiếp đầu tiên người Ji Eum thích chính là Minji, còn Selha ở kiếp thứ nhất chính là hung thủ sát hại Minji. Chẳng trách Minji nhất quyết muốn Ji Eum nhớ lại kiếp đầu tiên của mình. Bên này em của ông chủ cho vay nặng lãi cầm một chiếc túi đến trước cửa nhà Selha. Hóa ra khi bọn côn đồ tìm đến ông chủ đã bảo em trai mình hãy đi trước, cho nên anh ta mới giữ được cái mạng. Vì để báo ơn cậu ta quyết định tới tìm Selha và đưa bằng chứng cho anh. Selha nhận được một lá thư, trên đó có ghi anh trai của chúng tôi không phải là hung thủ. Khi đọc bức thư hóa ra bố của Selha chính là hung thủ của vụ án. Sau khi đọc xong Selha cảm thấy có chút sốc. Anh nhớ đến những gì Ji Eum đã từng nói, duyên nợ ở kiếp trước sẽ cho hai người trở thành người thân ở kiếp này, phải sớm cắt đứt quan hệ mới đúng. Điều này không khỏi khiến Selha có chút nghi ngờ. Lẽ nào Ji Eum sớm đã biết chuyện tai nạn năm đó rồi sao? Selha không thể không nghi ngờ Ji Eum tiếp cận mình là có mục đích. Trùng hợp lúc này Ji Eum gọi điện thoại cho Selha. Ji Eum kể cho Selha biết chuyện hai người đã có duyên từ 1000 năm trước. Cô vô cùng phấn khích. Ji Eum đoán rằng vì duyên phận năm đó mà bây giờ hai người mới gặp nhau. Tuy nhiên bây giờ nội tâm Selha vô cùng giằng xé. Anh thực sự không muốn Ji Eum có liên quan tới người chị quá cố của mình, nhưng Ji Eum lại không hiểu ý nghĩa của câu nói này. Selha thật sự không muốn luân hồi chuyển kiếp nữa. Anh hy vọng hai người có thể bình yên cùng nhau sống qua ngày ở kiếp này. Sáng sớm hôm sau, Selha để CV của Ji Eum vào tập tài liệu mà ông chủ cho vay nặng lãi đưa. Khi đi làm, Ji Eum cảm thấy Selha không giống hàng ngày, có vẻ như bây giờ anh đang rất căng thẳng. Đúng lúc này điện thoại của công ty vang lên, không ai khác đó chính là bố của Ji Eum. Ji Eum chạy thục mạng ra sảnh lớn thì thấy bố mình đang nằm ở sofa. Ông ta vừa cười tất vừa mắng con gái, thân làm em gái đáng nhẽ phải chăm sóc được anh trai chứ, ít nhất phải lo cho anh ta ngày 3 bữa cơm. Nhưng ý chính của ông ta là muốn Ji Eum sắp xếp cho mình một phòng ở khách sạn. Ji Eum tức giận nói hãy ra khỏi đây trước khi tôi hót ông đi. Người bố đang định vung tay đánh Ji Eum thì bị cô chặn lại, sau đó tống cổ ông ta ra khỏi khách sạn. Mà những cảnh này đã bị Selha nhìn thấy hết, mọi nghi ngờ trong đầu anh cũng dần tan biến. Selha mời Ji Eum sau khi tan làm hãy cùng mình đi ăn cơm. Tuy nhiên không biết vì sao Selha thay đổi nhanh như vậy nhưng Ji Eum vẫn cảm thấy rất vui. Bên này Hana cầm một bó hoa tới tặng cho giám đốc Giang, nhưng tấm thiệp bên trong đã khiến bà ta vô cùng giật mình. Đây là loài hoa tôi yêu thích nhất, bà còn nhớ không? Giám đốc Giang vội vàng ném hoa xuống bàn. Hoa ra khi mẹ của Selha vẫn chưa qua đời rất thích loài hoa này. Ý nghĩa của nó là trường thọ và mạnh khỏe. Bó hoa này đã khiến giám đốc Giang vô cùng sợ hãi. Bên này Ji Eum đã thú nhận với Selha chuyện người đàn ông ban nãy chính là bố của mình. Từ bé đến lớn trong mắt cô, người đàn ông ấy là một kẻ nghiện chơi cờ bạc. Khi cô 10 tuổi không đêm nào được ngủ yên giấc, đến khi cô không thể chịu được nữa đã bỏ nhà ra đi và nhận được sự bao dung của Ae Kyung. Rõ ràng họ chẳng có họ hàng gì, nhưng Ae Kyung quan tâm đến từng cảm xúc của Ji Eum. Khi Ji Eum đạt được thành tựu gì đó, Ae Kyung còn vui hơn cô. Selha bảo cô hãy gạt người nhà qua một bên, kể từ giờ trở đi chỉ có hai người chúng ta là được rồi. Ji Eum nghĩ rằng Selha đang khuyến khích mình nên cũng không nghĩ nhiều. Sau khi ăn cơm xong, Ji Eum lên tầng chuẩn bị giấu quà cô chuẩn bị cho Selha đi, vô tình phát hiện chiếc cặp ở góc nhà. Vì sự tò mò nên Ji Eum đã mở ra xem thì biết được ai là người đã hại chết mình ở kiếp trước. Cuối cùng Ji Eum cũng hiểu được ý nghĩa câu nói vừa rồi của Selha. Ji Eum xuống tầng ôm chặt Selha. Sau đó Ji Eum về nhà hỏi bố mình có biết gì về vụ tai nạn năm 1998 hay không. Hóa ra năm đó ông ta nợ rất nhiều tiền. Có một ông chủ đã trả nợ cho ông và bảo ông làm một chuyện cho hắn ta là được. Bố Ji Eum vì bất đắc dĩ nên mới phải làm như vậy. Nhưng vụ va chạm đã khiến hai người qua đời và một người bị thương. Ông ta chẳng có chút hối lỗi nào. Ông ta còn dặn Ji Eum không được nói chuyện này với ai. Đó là cách tốt nhất cho tất cả mọi người. Ji Eum cảm thấy thất vọng vô cùng vì người đàn ông này. Sau khi điều chỉnh lại cảm xúc của mình, Ji Eum nói với người cha vô nhân tính của mình đây là lần cuối cùng hai người gặp nhau. Nói rồi liền quay người rời đi. Nhưng người cha nhớ lại năm đó mình đang lái xe không hiểu vì sao xe lại bị hỏng phanh. Sau khi vụ tai nạn xảy ra ông đã không báo cảnh sát mà đã chọn cách bỏ chạy. Selha bên này không biết là muốn quên đi quá khứ hay bảo vệ Ji Eum mà đem đốt hết sơ yếu lý lịch của cô. Khi anh đang dốc mọi thứ vào đống lửa, đột nhiên có một cuộn băng rơi từ trong ra. Ngày tháng năm trên cuộn băng chính xác là ngày đã xảy ra vụ tai nạn. Cùng lúc này Ji Eum tìm tới Hana để tìm hiểu xem ai ở tập đoàn Mi có thể là hung thủ. Hana nghĩ rằng khi mình qua đời người đó chỉ muốn xử lý Selha. Nếu làm như thế hắn ta có thể lấy đi tất cả một cách dễ dàng. Giám đốc Giang sao ư? Thế là Ji Eum liền tới tìm giám đốc Giang. Ji Eum nghi ngờ bà là người đứng sau vụ tai nạn năm đó, bởi vì không lâu trước đó bố Selha đã đưa cho cô một số tiền để bịt miệng. Mục đích là để Ji Eum không nói chuyện này ra ngoài.
Tuy nhiên giám đốc Giang cho rằng bởi vì con trai suýt nữa thì mất mạng, cho nên ông ấy mới làm thế để bảo vệ con trai mình. Câu chuyện nghe có vẻ vô cùng lãng mạn, nhưng giám đốc Giang nói rằng mình tuyệt đối sẽ không làm ra những chuyện xúc phạm đến bố của Seo Ha. Dù sao bản thân bà cũng phải kiếm sống chứ, cũng có nghĩa là bà không phải người đứng phía sau vụ này. Seo Ha bắt đầu mở băng cassette ra nghe, bên trong có tiếng ông chủ đang ghi lại số tiền nợ. Đột nhiên có người đẩy cửa bước vào, ông chủ tiến lên chào hỏi nhưng vẫn chưa tắt đoạn ghi âm. Người đàn ông này nói mình muốn tìm một tài xế lái xe tải. Nghe điều này Seo Ha có chút không tin vào tai mình. Anh mở lại đoạn ghi âm nghe thêm lần nữa. Cùng lúc này Ji Eum cũng hiểu, rất có thể người đó là chú của Seo Ha. Hóa ra chú Seo Ha là người năm đó đã trả nợ cho bố của Ji Eum, nhưng ông ta đã gây ra một vụ thảm họa. Ji Eum rời đi mà không nói một lời nào. Seo Ha dù thế nào cũng không thể hiểu được, tại sao năm đó chú lại làm thế với mình chứ? Seo Ha không thể nào chịu được áp lực này nữa. Vụ tai nạn đó đã mang đi quá nhiều thứ, có nước mắt của Chogun vì mất đi chị gái. Do Yoon thấy có lỗi và chưa từng coi anh là bạn, người chú lái xe chân quý và đặc biệt là người trong lòng của Seo Ha. Seo Ha cảm thấy vô cùng suy sụp. Bên này Ji Eum lập tức tới nhà Seo Ha. Khi vừa bước vào cửa liền nhìn thấy chiếc cặp. Cô đoán là tất cả tài liệu đã bị cháy hết rồi và cũng hiểu được nỗi đau trong lòng Seo Ha. Thế là cô bước lên tầng 2, nhìn thấy Seo Ha đang suy sụp ngồi cuộn tròn dưới đất, gương mặt anh đã ướt sũng do nước mắt. Seo Ha nhí nhí nói rằng đáng nhẽ người qua đời phải là mình mới đúng. Ji Eum chẳng nói gì cả nhìn Seo Ha. Cô quyết định sẽ giảm bớt áp lực cho anh. Ji Eum đi đến bên cạnh cây đàn piano. Tiếng đàn vừa cất lên đã thu hút được sự chú ý của Seo Ha, bởi vì đây chính là ca khúc ngày xưa chị đã dạy anh. Làm sao em có thể biết ca khúc này chứ? Ji Eum thừa nhận mình là người chị quá cố của anh. Tuy nhiên Seo Ha lại nghĩ rằng Ji Eum làm thế chỉ vì muốn an ủi mình. Lúc này Ji Eum lại nhắc tới một cuốn sách. Đây chính là cuốn sách khi đó chị của Seo Ha thích đọc nhất. Cuối câu chuyện nhân vật chính đã tìm được tình yêu đích thực. Seo Ha hồi nhỏ rất ngưỡng mộ cái gọi là bất tử, nhưng chỉ Ji Eum đã trải qua 18 kiếp mới hiểu, đó thực ra không phải là điều tốt đẹp gì. Bây giờ Ji Eum mới hiểu phù thủy không hẳn là bất tử, mà là do bà ta có thể nhớ những ký ức của kiếp trước mà thôi. Seo Ha nghe được những lời này thì có chút bối rối. Ji Eum nói với anh bí mật chỗ cất chìa khóa chiếc hộp năm xưa, sau đó rời đi và thầm nghĩ rằng mình sẽ đợi anh. Trải qua rất nhiều lần tái sinh, Ji Eum đã gặp được rất nhiều lần và cũng chứng kiến rất nhiều người rời xa mình. Khi Ji Eum cảm thấy mất cảm giác cũng là lúc cô không trông đợi điều gì cả. Nhưng có những chuyện cô cảm thấy tiếc nuối, nhưng có nghĩa là không ai nhận ra cô ấy và cũng không có ai chia sẻ cùng. Ji Eum nhớ lại từng khoảnh khắc ở bên cạnh Seo Ha. Bên này giám đốc Giang và bố của Seo Ha đang nói chuyện về vụ tai nạn năm đó. Giám đốc Giang nói nếu năm đó có một chút sai sót gì đó thì rất có thể chuyện này sẽ bị bại lộ. Hơn nữa bây giờ Seo Ha cũng đang đi khắp nơi điều tra. Chú của Seo Ha có lẽ đang rất phân vân. Ngộ nhỡ ông ta thú nhận với Seo Ha thì sao? Nếu như thế thì bọn họ sẽ vô cùng bất lợi. Nhưng giám đốc Giang bảo đối phương cứ yên tâm, bà sẽ xử lý chuyện này một cách êm đẹp nhất. Dù sao thì hai người cũng đang đứng trên một con tàu. Sáng sớm hôm sau Seo Ha xách chiếc hộp về nhà. Sau đó anh tìm một cuốn sách ở trên kệ. Khi anh vừa kéo cuốn sách xuống liền thấy chiếc chìa khóa rơi ra. Đúng là chìa khóa thật. Seo Ha không thể không nghĩ lại những gì Ji Eum nói. Khi Seo Ha đang định mở chiếc hộp ra thì liền nghe thấy tiếng của chú mình. Kể từ sau khi biết được sự thật, thái độ của Seo Ha với chú mình cũng có chút thay đổi. Vừa hay bố của anh cũng bước qua đây. Seo Ha không thể kìm nén được cục tức trong người mình, hỏi hai người có gì muốn nói với mình hay không. Nhưng chú và bố của Seo Ha lại đánh trống lảng. Thấy thế Seo Ha rời đi trong bộ dạng tức giận. Tối đó do Yoon đang đi đón người em xe mèn của mình, cậu em trai bướng bỉnh giật mạnh cà vạt của anh trai mình và đòi ăn kem. Vừa hay cảnh này đã bị Chogun nhìn thấy. Chogun tưởng rằng đối phương đang bắt nạt do Yoon, thế là chạy vào can ngăn. Sau đó hai người nói chuyện riêng, do Yoon bảo rằng không phải cứ thích là phải yêu nhau. Chogun hiểu được anh đang lo lắng vấn đề gì. Cô có thiện chí muốn cùng anh khắc phục nó. Do Yoon lại nói rằng mình đã chịu điều tiếng thành quen rồi, nhưng quen rồi không có nghĩa là không sao. Anh không muốn chuyện của mình liên lụy Ji Eum. Vì vậy hai người dừng lại ở đây được rồi. Chogun không biết nói gì nên đã quay người rời đi, nhưng cô không nhìn thấy bàn tay do Yoon đang nắm chặt để bớt đau. Bên này Ji Eum đang đi tới khu vui chơi, bởi vì ở kiếp trước cô đã từng hứa vào ngày sinh nhật sẽ đưa anh tới khu vui chơi. Seo Ha khi đó muốn chơi vòng quay ngựa gỗ, nhưng Ji Eum lại hứng thú với nhà ma hơn. Đợi mãi đến khi khu vui chơi tắt đèn, Ji Eum vẫn là không đợi được Seo Ha. Seo Ha mang chiếc hộp về nhà và chuẩn bị mở nó ra. Ở bên trong có một cuốn sổ. Cuốn sổ viết trên thế giới này có một mụ phù thủy, có thể nhớ được tất cả các kiếp trước của mình. Nhưng cô rất cô đơn, có rất nhiều đoạn duyên phận đã đi qua cuộc đời cô. Tất cả mọi người đều sợ hãi cô ấy, nhưng cô cũng biết buồn và tổn thương. Mỗi khi trải qua một kiếp như thể có một viên đá được trồng trong người cô cảm thấy rất mệt mỏi và kiệt sức. Seo Ha cuối cùng cũng hiểu được những gì mà chị ấy đã trải qua. Kiếp sau chị vẫn sẽ nhớ em, chắc chắn chị sẽ quay lại tìm em. Seo Ha mở tờ giấy mà Ji Eum đưa cho, sau đó nhanh chóng đi đến khu vui chơi. Seo Ha mặc dù không có gì đặc biệt, nhưng anh có thể giúp cô giảm bớt gánh nặng trong lòng. Anh ấy giúp Ji Eum có thể tạm quên đi ký ức của kiếp trước và có thể sống vui vẻ như đứa trẻ 12 tuổi.
Cuối cùng hai người đã hẹn gặp nhau ở công viên. Seoha không dám là người chị anh yêu quý lại đang đứng trước mặt anh. Seoha tiến về trước ôm Ji Eum vào lòng. Dường như Seoha sợ mình sẽ mất cô một lần nữa. Ji Eum nói với Seoha cho dù là mình hay là người chị quá cố, đều muốn Seoha sống thật hạnh phúc. Seoha nằm gọn trong lòng Ji Eum khóc như khi 9 tuổi. Bên này Minji tới gặp Hana. Nếu cứ như này cuối cùng Seoha sẽ gặp chuyện mất thôi. Chỉ khi mọi người trở lại bình thường câu chuyện tái sinh mới kết thúc. Vậy là hai người tận dụng cơ hội trước khi quá muộn. Cả hai cùng cố ngăn chặn bi kịch trước khi nó xảy ra. Nhưng cả hai cùng không biết Ji Eum và Seoha đang đi bộ cùng nhau ở khu vui chơi. Tuy nhiên trong lòng Ji Eum cảm thấy vô cùng sợ hãi. Nếu như nói ra sẽ không được gặp lại nhau nữa. Bởi vì Seoha đã từng nói kể cả chị xuất hiện anh cũng không muốn gặp chị ấy. Nhưng Seoha chẳng qua sợ chị không thích mình nữa nên mới nói như vậy. Sáng hôm sau Ji Eum nhận được điện thoại của Hana. Chớp mắt cô đã ngồi bên cạnh giám đốc Giang. Giám đốc Giang à? Ji Eum dùng ngữ điệu của Hana để nói chuyện với giám đốc Giang. Còn hỏi giám đốc Giang chơi với chồng mình có vui không? Cô có hài lòng với khách sạn của tôi không giám đốc Giang? Lời nói này của Ji Eum đã khiến bà ta vô cùng sợ hãi không nói lên lời. Ji Eum nắm chặt cổ áo giám đốc Giang, khuyến khích bà ta cứ lấy hết tất cả đi. Mày đang làm cái chóa gì vậy? Giám đốc Giang tức giận gạt tay Ji Eum ra. Thế bà đừng có lấy con trai tôi ra để đe dọa tôi. Ji Eum thừa nhận rằng chính mẹ quá cố của Seoha đã bảo mình làm vậy. Bà ta vẫn luôn theo dõi bà đến tận bây giờ. Có lẽ bà ấy cũng đang nhìn bà đó. Cuối cùng Ji Eum bảo giám đốc Giang hãy xin lỗi mẹ Seoha. Giám đốc Giang sợ hãi mặt tái mét. Bằng cách này Hana đã giải tỏa được một phần ấm ách trong lòng mình. Cô bảo Ji Eum không cần liên lạc với mình. Tiếp theo nên làm một việc quan trọng. Hana còn nói duyên phận ở kiếp trước gặp nhau lại là cái tốt, nhưng ở kiếp mới phải tạo nên duyên phận mới đúng chứ nhỉ. Hana hy vọng Ji Eum có thể đưa ra được quyết định đúng đắn. Nói xong liền quay người rời đi. Hana vừa rời đi Ji Eum liền nhận được tin nhắn của Minji. Đó chính là địa điểm trong ký ức kiếp trước của cô. Ji Eum thử lên mạng tìm kiếm một hồi hóa ra là nó có thật. Cùng lúc này Seoha tìm đến chú của mình, bởi vì anh thực sự không hiểu. Hóa ra do chú của Seoha thấy chướng khi giám đốc Giang và chú anh quá thân thiết, chỉ quan tâm đến công ty mà không quan tâm đến bệnh tình của vợ mình, cho nên ông muốn dọa hắn ta một chút. Nhưng không ngờ lúc đó Seoha lại ngồi trong xe. Vụ tai nạn đó là một sự cố. Seoha khuyên chú mình hãy đi tự thú, nếu không mình sẽ tự hành động. Cứ như thế vụ án 24 năm trước được lục lại. Chú của Seoha đã ra đầu thú. Ji Eum đưa Seoha tới một cây cầu. Đột nhiên ký ức về kiếp thứ nhất của Ji Eum được gợi lại. Cô nhớ khi đó hai người không phải đang yêu nhau say đắm, mà Ji Eum đã cầm cây chuông đâm vào người Seoha. Ji Eum lúc này cũng cảm thấy có chút khó thở, nhưng Ji Eum không nói với Seoha là mình bị làm sao. Seoha sợ sức khỏe Ji Eum không được tốt nên đã đưa cô đến nhà nghỉ. Tin tức chú của Seoha tự thú ngày càng hot. Seoha lúc này cũng hiểu những tin tức nóng hổi mà mọi người bàn tán đều là những nỗi bất hạnh của người khác, nhưng trong đó có cả người chị mà anh yêu quý nhất. Seoha cho rằng chỉ cần tìm được sự thật là đủ rồi. Dù sao người đã khuất cũng không nghe được lời xin lỗi. Seoha vô cùng đau lòng khi biết được sự thật về gia đình mình. Đêm đó Ji Eum càng nhìn rõ hơn về kiếp thứ nhất của mình. Cô nhìn thấy một người rất giống Seoha, nhưng sau đó lại chuyển sang khung cảnh cô đâm Seoha. Ji Eum giật mình tỉnh dậy ghi lại những nội dung trong giấc mơ. Ji Eum đi tới phòng Seoha và kiểm tra xem anh có phải người trong giấc mơ không. Nhưng Seoha lại tưởng cô đang muốn ngủ cùng mình. Cứ như thế hai người cùng nhau chìm vào giấc ngủ. Ngày hôm sau cả hai cùng nhau đi tới một ngôi chùa. Bởi vì trước đây có người nói có thể kiếp trước của anh là một con rùa. Trùng hợp ở đây có một bức tượng như hình con rùa. Trên đường đi chơi về Minji gọi điện đến. Ae Kyung đang nhập viện rồi. Ji Seok đã thông báo cho Chogun cùng Seoha đến bữa tiệc. Tuy nhiên Seoha không nghe điện thoại. Ji Seok liền gọi cho Do Eun, nhưng nhìn thấy số của Ji Seok, Do Eun thực sự cũng không muốn nghe. Nhưng chẳng qua là anh ta gọi không ngừng. Chogun bên này đã tới bữa tiệc, mọi người liền trêu trông cô rất hợp với quản lý Ji Seok. Trùng hợp lúc này Do Eun cũng bước vào. Ji Seok liền chế giễu anh, đáng nhẽ anh phải đưa Seoha đến đây mới đúng chứ. Ji Seok bắt đầu khuya môi múa mép, nhưng Do Eun lại chẳng hề quan tâm lời nói của anh ta. Do Eun bước đến trước mặt cô dâu dùng những từ ngữ trang trọng để thông báo về việc Seoha không thể tới đây được. Khi Do Eun chuẩn bị rời đi liền bị Ji Seok chặn lại. Anh ta đưa cho Do Eun một ly rượu, nhưng Do Eun chẳng hề quan tâm quay người rời đi. Ji Seok luôn miệng chế giễu Do Eun. Chogun lúc này đã không thể chịu được nữa rồi. Cô đã mắng cho tên Ji Seok một trận. Sinh ra trong một gia đình giàu có thì oai lắm sao? Mắng một hồi thì cũng quay người rời đi. Ji Eum bên này cũng đã tới bệnh viện. Ae Kyung lúc này đang yếu ớt nằm trên giường. Minji nói Ae Kyung đã bị như vậy một thời gian rồi, nhưng anh vẫn giúp bà ấy giữ bí mật. Minji cũng nhìn thấy Seoha đang đứng bên cạnh, nhất thời không biết phải nói làm sao. Một lúc sau Ae Kyung cũng đã tỉnh lại rồi. Nhìn dáng vẻ Ae Kyung yếu ớt nằm trên giường, Ji Eum tự trách mình tại sao không quan tâm bà nhiều hơn. Ae Kyung an ủi cô đến bác sĩ còn không biết vấn đề là ở đâu, thì dù có nói ra sớm cũng đâu có tác dụng gì. Người già bị một số bệnh lặt vặt cũng là chuyện bình thường thôi. Cuộc sống là vòng luân hồi, cũng như chú một lần nữa quay lại vậy. Tuy nhiên Ji Eum vẫn không muốn Ae Kyung bỏ mình đi như vậy.
Ae Kyung phải sống mãi bên cạnh Ji Eum mà không được đi đâu cả. Cùng lúc này Hana tới gặp Minji. Minji cảm thấy việc Ae Kyung càng dễ để thuyết phục Ji Eum. Chỉ cần giải quyết suôn sẻ vậy thì Seoha cũng sẽ bình an vô sự. Mà Hana cũng không cần quá chấp niệm với quá khứ nữa. Hóa ra cô ấy cũng đã từng xem qua kiếp thứ nhất của mình. Tiếp sau đó Minji sẽ chỉ cách cho Hana và nói chuyện gì sắp xảy ra. Bên này Seoha vừa ở viện về thì phát hiện một chiếc hộp trước cửa. Anh không xem bên trong có gì mà gọi cho Ji Eum trước. Anh không biết phải an ủi Ji Eum như nào. Nhưng Seoha thực sự hiểu được cảm giác người thân bị bệnh là thế nào. Cho nên Seoha đã học theo giọng điệu của chị gái mình. Cuộc điện thoại khiến Ji Eum vui lên một chút. Sau khi cúp máy, Ji Eum ngồi bên ngoài phòng bệnh. Ngày hôm sau Seoha mang chiếc hộp đó tới công ty. Seoha và giám đốc Giang ngồi nói chuyện với nhau. Giám đốc Giang bắt đầu kể lể vì công ty này mình đã tốn rất nhiều công sức. Seoha cũng sớm đoán được bà ta sẽ nói như này. Seoha bắt đầu lôi ra một loạt bằng chứng. Xem ra bà giám đốc Giang rất quan tâm đến khách sạn này. Ngoài ra còn có sổ ghi chép của mẹ anh. Nghe thấy tên của mẹ Seoha, giám đốc Giang có chút hoảng loạn. Giám đốc Giang chậm rãi cầm cuốn sổ lên xem. Bên trong là bằng chứng biến thủ công quỹ của bà ta. Giám đốc Giang bắt đầu thay đổi giọng nói rằng là do mình không quản lý tốt khách sạn. Nhưng lên được chức vụ này bà cũng đã vô cùng vất vả. Tất cả đều nhờ sự nỗ lực mà có trước giờ chưa từng chà đạp lên ai. Seoha biết rõ giám đốc Giang đã nhân lúc mẹ anh bị bệnh rồi nhảy vào. Lại còn lấy điểm yếu của chú mình để uy hiếp bố. Vì thế mà bà có thể lấy được tất cả những gì mình muốn. Seoha không có thời gian để nói chuyện với bà ta nữa. Seoha bảo giám đốc Giang hãy chuẩn bị tinh thần nói chuyện với thẩm phán đi. Seoha tưởng rằng do Yoon đã thu thập những thứ này, nhưng do Yoon nói rằng không phải mình. Hai người vừa ra ngoài liền gặp bố của Seoha. Không ngờ rằng người đàn ông này còn quyết đoán hơn con trai mình. Không những bãi chức của giám đốc Giang, ông còn gọi cảnh sát đứng đợi sẵn ở tầng 1. Nghe được lời này, giám đốc Giang lập tức quỳ xuống xin tha thứ. Khi mọi chuyện đã xong, Seoha đến tìm Ji Eum. Hana đột nhiên ôm Seoha từ phía sau đó còn đưa cho anh một con rùa đồ chơi. Hóa ra mẹ Seoha từng nói kiếp trước con từng là một con rùa. Khi Seoha ngẩng mặt lên thì đã không thấy Hana đâu nữa. Bên này bệnh tình của Ae Kyung cũng đỡ hơn chút rồi, nhưng vẫn phải ở bệnh viện để kiểm tra thêm. Cũng vì vậy mà cửa hàng phải tạm đóng cửa. Ji Eum bảo Minji hãy kiếm tạm một nơi để làm, nhưng hình như Minji không quan tâm đến việc làm. Ngược lại anh hỏi dạo này Ae Kyung như nào rồi. Ji Eum cũng không giấu giếm mà nói bác sĩ phát hiện trên người Ae Kyung có u. Sau khi xác định chính xác vị trí có thể tiến hành phẫu thuật, nhưng bởi vì sự đoàn tụ của hai người nên Ae Kyung mới bị bệnh. Nếu như đó là nghiệt duyên thì sẽ không có vấn đề gì, nhưng bởi vì đó không phải là nghiệt duyên nên mới có chuyện đó. Nhưng Ji Eum căn bản không tin vì cô tin vào những gì mình đã trải qua. Nếu như Ji Eum cứ ngoan cố, hình phạt nặng nhất là Ae Kyung sẽ chết. Ji Eum không tin bởi vì cô đã từng đoàn tụ với người thân kiếp trước. Minji hỏi cô với họ có đoàn tụ được lâu không. Lời nói này khiến Ji Eum không thể tin vào tai mình. Nếu như cô cố làm theo những gì mình muốn, hậu quả sẽ như Ae Kyung. Minji nói vẫn còn một cách và câu trả lời ở kiếp đầu tiên của Ji Eum. Ji Eum cầm chiếc chuông lên, đột nhiên ký ức về kiếp thứ nhất ùa về. Hóa ra do Yoon và Chogun là người thân của cô. Vì một sự cố nên Seoha ở kiếp đó đã giết Chogun. Ji Eum sau khi biết được sự thật thì bật khóc như mưa. Dường như Ji Eum đã đi đến bờ vực của sự sụp đổ. Vừa hay Seoha đã tới quán ăn. Ji Eum thấy Seoha thì bóp chặt lấy cổ anh. Ở kiếp thứ nhất Ji Eum là một thợ dệt. Chogun khi đó là chị gái của Ji Eum đang bị bệnh nặng. Nghe thiên hạ mách bảo chỉ cần ăn cắp được chiếc chuông sẽ cứu được chị gái. Ji Eum không còn cách nào khác nên đã liều mạng làm theo. Nhưng vì thế Ji Eum đã bị quân triều đình đuổi theo. Lúc này chị gái mới biết Ji Eum đã mắc phải tội chết. Minji đi tới mặc kệ Ji Eum đau khổ cầu xin, chỉ trích cô tại sao lại dám làm ra chuyện tày đình như vậy được chứ. Ji Eum tức giận cãi lại, người trước mặt cậu chỉ còn hơi thở thoi thóp. Lúc này thì thờ cúng thần linh có tác dụng gì nữa chứ? Chẳng nhẽ thần linh không quan tâm đến sinh mạng của con người hay sao? Nhưng dù có giải thích hết cả hơi chị cô vẫn là qua đời. Ji Eum ôm thi thể của chị gái khóc động lòng trời xanh, mà thanh đao nhỏ máu đang dần dần biến mất trước mắt cô. Đó chính là chấp niệm mà cô không thể nào rũ bỏ được. Ji Eum bây giờ mới biết được sự thật, người mà cô hết lòng yêu thương hai kiếp qua lại là kẻ thù của cô. Ji Eum không ngừng bóp cổ Seoha, Seoha thì không ngừng gào thét tên của Ji Eum. Ji Eum cuối cùng đã quay lại được thực tại. Cô gào khóc như xé tan không gian, còn không ngừng nói chị gái của mình đã mất rồi, mà người giết chị ấy chính là Seoha ở kiếp đầu tiên. Chính anh đã hại chết chị gái em. Là anh đây mà. Ji Eum nhìn kỹ anh đi. Seoha à, em không biết phải làm sao nữa. Minji đứng ở ngoài đã nhìn thấy hết cảnh này. Minji quay người bỏ đi chỗ khác. Cảm xúc của Ji Eum cuối cùng cũng ổn định hơn một chút. Cô bảo Seoha đứng đến gần mình. Ji Eum muốn ở một mình một thời gian, không còn cách nào khác, Seoha chỉ đành lánh mặt. Vừa bước ra khỏi cửa thì nhận được điện thoại của Minji. Hai người hẹn nhau ở quán cà phê để nói chuyện. Minji thừa nhận rằng mình cũng có ký ức của kiếp trước. Kiếp thứ nhất của Ji Eum cũng có mình ở đó. Ở kiếp đó cũng có cả Seoha. Seoha nói mình muốn làm điều gì đó cho Ji Eum. Minji chỉ nói rằng hãy để cô ấy trở lại cuộc sống bình thường là được rồi, bởi vì chỉ có Seoha mới có thể lay động được cô ấy. Bên này Ji Eum xem bức thư mà Seoha gửi đến.
nhớ lại cảnh khi hai người đang đắm chìm trong biển hoa và cảnh Ji Eum khi bị xúc động và bóp cổ Seo Ha, cả cuộc nói chuyện của mình với Minji. Cảm xúc của Ji Eum hiện giờ đang vô cùng rối bời. Ae Kyung chính là một ví dụ. Ji Eum thực sự không muốn mất đi cô ấy chút nào. Ji Eum không muốn bất cứ ai rơi vào trường hợp như Ae Kyung. Cùng lúc đó Bok Dong đến tìm Chogun để nói rằng hôm đó anh trai của anh đã khóc rất nhiều. Do Yoon đứng nhìn Chogun rời đi mà không lỡ di chuyển. Lúc đó Bok Dong mới hiểu anh trai mình thích Chogun như nào. Nhưng Chogun lúc này chẳng hề thấy vui, ngược lại cô còn cảm thấy có chút buồn. Bây giờ Chogun cảm thấy Do Yoon rất khó gần. Bản thân Chogun cũng không biết phải làm sao nữa. Khi về nhà, Seo Ha mở món quà sinh nhật của Ji Eum ra xem. Cuối cùng anh cũng hiểu cho dù Ji Eum luôn tươi cười nhưng trong lòng thì vô cùng đau khổ. Thậm chí chẳng có ai nói chuyện với cô. Sáng hôm sau, tin tức chú của Seo Ha đã được giao cho công tố viên dậy sóng. Bố hỏi Seo Ha chuyện này rõ ràng có thể xử lý theo hướng khác. Tại sao phải tìm ra sự thật làm gì rồi lại tự dằn vặt mình? Seo Ha cho rằng sự ra đi của người chị yêu quý và bố Do Yoon không phải chỉ cần xin lỗi là xong. Hóa ra sau khi chú anh tự thú, Seo Ha đã tới quỳ trước mặt mẹ chị gái xin lỗi bà. Nhưng bà ấy nói bố của anh cũng đã làm việc tương tự và bà sớm đã biết sự thật về sự ra đi của con mình. Và cả người đứng sau chuyện này là ai? Bà tự trách mình đã không bảo vệ tốt con gái. Nhưng kể từ thời khắc này trở đi bà sẽ bảo vệ Seo Ha thật tốt. Thực ra bố của Seo Ha cũng đang bảo vệ con trai mình. Sau khi biết được sự thật, bố anh đã liên tục trách chú. Vì ông ấy mà Seo Ha bị mất đi thính giác. Nhưng ông cũng bảo người chú không được truyền tin tức này ra ngoài, đặc biệt là không được cho Seo Ha biết. Thế là ngày hôm sau ông đã đích thân tới xin lỗi mẹ của Ji Eum. Cùng lúc đó Ji Eum ở bệnh viện đã gặp Minji. Ji Eum nghi ngờ rằng người này tiếp cận mình là có mục đích khác. Minji thừa nhận nếu như muốn cứu Ae Kyung thì Ji Eum phải tìm ra người ở kiếp thứ nhất đã khiến cô nhớ mọi thứ như vậy. Cô nhất định phải tìm ra anh ta mới được. Anh có chắc chắn làm như thế sẽ cứu được Ae Kyung hay không? Tôi có thể tin anh được không? Cô cứ thử xem. Sau đó Minji đưa cho Ji Eum chiếc chuông. Cô hãy tìm ra chân tướng sự việc rồi tới tìm tôi. Dù sao đến cuối cùng cô cũng phải tới tìm tôi. Hóa ra sau khi Ji Eum nhận chiếc chuông đã tới bên cạnh Ae Kyung. Ji Eum thực sự không muốn đánh mất Ae Kyung. Sau khi rời khỏi bệnh viện, Ji Eum đã gặp Chogun. Ji Eum nhớ lại hình ảnh hai người ở kiếp đầu tiên. Ji Eum đã không kìm nén được cảm xúc của mình, chạy tới ôm chặt Chogun. Ji Eum cho rằng nếu như hai người còn duyên với nhau thì chắc chắn sẽ tái hợp, hoặc là trở thành người yêu hoặc là trở thành tình thân. Nhưng Chogun lại cho rằng có những thứ không bao giờ quay lại. Như một cái cây nếu nó không thể ra hoa thì đợi bao nhiêu thời gian cũng chỉ là phí sức. Chi bằng chúng ta nên từ bỏ có khi tốt hơn. Ở phía bên này, Seo Ha đang chuẩn bị tan ca. Đột nhiên Do Yoon nhận được điện thoại của Ji Eum. Cô nói nếu như một ngày Chogun từ bỏ cậu thì sao? Hai người yêu nhau tại sao lại không đến với nhau chứ? Khi Ji Eum nhắc tới Seo Ha, Do Yoon đã mở to loa ngoài lên. Thực ra là cô muốn Do Yoon hãy chăm sóc tốt cho Seo Ha. Do Yoon tò mò tại sao cô không đi nói thẳng với anh ấy. Nhưng Ji Eum lại nói rằng mình không biết đối mặt với anh ấy như thế nào. Seo Ha nghe vậy liền đứng dậy đi tìm Ji Eum. Trước khi đi còn không quên động viên Do Yoon. Ji Eum và Seo Ha đã gặp được nhau. Seo Ha chẳng nói lời nào tiến lên trước ôm chầm lấy Ji Eum. Từ khi biết từ kiếp đầu tiên của Ji Eum có mình, hơn nữa mình còn mang lại cho Ji Eum nhiều đau thương, Seo Ha nghĩ cho dù kiếp này có phạm phải lỗi gì, anh phải làm như thế nào để giúp Ji Eum chữa lành vết thương. Nhưng nghĩ mãi anh vẫn chưa tìm được câu trả lời. Ji Eum nói rằng mình đã quên hết những ký ức ở kiếp thứ nhất rồi. Với cả chuyện cũng qua được 1000 năm rồi, cô sẽ không bị động lòng bởi những chuyện ở kiếp trước đâu. Nhưng đã khiến Seo Ha rơi vào nguy hiểm, Ji Eum cảm thấy vô cùng có lỗi. Cô không biết phải đối mặt với anh như thế nào. Seo Ha nói rằng không phải anh vẫn còn sống sao? Hơn nữa khi chấp nhận quen một cô gái còn nhớ về tiền kiếp, anh sớm đã nghĩ tới những gì mình phải trải qua rồi. Ji Eum còn nói mình có cách khiến bản thân trở thành người bình thường và không nhớ gì về kiếp trước nữa. Đột nhiên Seo Ha nhớ về những lời Minji đã từng nói. Seo Ha ủng hộ mọi quyết định của Ji Eum, cho dù cô có làm gì thì anh cũng sẽ ủng hộ. Ji Eum lần nữa cầm chiếc chuông. Những mảnh ghép về kiếp đầu tiên lại hiện lên trong đầu cô, cho đến tận lúc không ai quan tâm sự cầu xin của Ji Eum. Lúc đó chị của Ji Eum đã sắp hết cứu được rồi. Seo Ha khuyên Ji Eum hãy từ bỏ thì tốt hơn, nếu không cô cũng sẽ có kết cục giống chị gái mình. Trong lúc hai người đang nói chuyện, vua Joseon đã tiễn chị gái về chầu Diêm Vương. Khi ấy vua Joseon còn muốn xử lý Ji Eum nhưng đã bị Seo Ha cản lại với lý do là không còn nhiều thời gian nữa. Vì thế đã thành công ngăn được vụ thảm họa. Mãi đến tận bây giờ Ji Eum mới hiểu người sát hại chị gái của mình không phải là Seo Ha. Ở kiếp thứ nhất khi Ji Eum đang định báo thù thì Seo Ha đã chặn cô lại. Sau khi bị bắn, Ji Eum gục trên vai Seo Ha và nhìn vua Joseon trước mặt. Cô không hiểu chỉ vì bản thân muốn cứu một mạng người, tại sao kết cục lại ra như này. Ji Eum không cam tâm cầm chiếc chuông lên và thề rằng bản thân mình chắc chắn không quên ngày này. Cô sẽ nhớ mãi sự oán hận này, cho dù là 100 năm 2000 năm nữa tôi cũng sẽ nhớ ngày hôm nay. Nhất định tôi sẽ báo thù. Sau khi nhớ lại được toàn bộ ký ức đã cũ, hóa ra người luôn chấp niệm với những cái đã cũ là chính mình. Ji Eum nhận ra mình đã trách nhầm Seo Ha. Dù trước hay sau anh đều quan tâm Ji Eum, nhưng bây giờ cô phải đi gặp một người.
Còn Chaewon lúc này đang định vứt bỏ tình cảm với Do Eun. Chaewon cứ nhập tin nhắn rồi lại xóa đi, cuối cùng vẫn là không dám gửi. Lúc này Do Eun tới đưa cho cô một chiếc ô giống như lần đầu tiên hai người gặp lại nhau. Chaewon vì khoảng thời gian qua cô đã làm phiền Do Eun. Cảm ơn anh đã thích cô và cô sẽ không bao giờ ảo tưởng nữa. Do Eun kéo tay Chaewon đang định rời đi. Anh thừa nhận rằng mình đã làm Chaewon tổn thương, nhưng không hiểu sao Chaewon vẫn cố gắng giữ anh lại. Mọi người có nói gì ác ý thì Do Eun cũng đã nghe quen rồi. Sau đó hai người chính thức xác nhận mối quan hệ. Ji Eun lúc này đã tới gặp Minji. Minji cho rằng sau khi Ji Eun biết được toàn bộ sự việc sẽ tới báo thù mình. Nhưng Ji Eun cho rằng dù sao cũng 1000 năm trôi qua rồi, cô không quan tâm chuyện quá khứ nữa. Đúng thời gian chính là liều thuốc chữa lành tốt nhất. Minji nghĩ rằng sự ngu dốt của mình đã khiến rất nhiều người bỏ mạng. Vì anh mà khiến Ji Eun phải chịu khổ nhiều rồi. Anh cầu xin nhận được sự tha thứ của Ji Eun. Ji Eun nói rằng nếu mà là 1000 năm trước mình chắc chắn sẽ không tha thứ cho anh. Nhưng hiện tại mình không còn là cô gái dệt vải nữa. Quan trọng nhất là cô đang sống cho thực tại. Có phải anh nói tôi không cần quan tâm đến quá khứ không? Ước nguyện lớn nhất của Ji Eun ở kiếp này là cùng người mình yêu sống hạnh phúc bên nhau. Nếu như vấn đề ở chỗ cô không phải người bình thường, thì Ji Eun nguyện trở thành người bình thường. Ji Eun hỏi Minji làm sao để phá bỏ lời nguyền. Nhưng Minji muốn Ji Eun biết một chuyện. Nếu như một khi cô quên đi kiếp trước thì toàn bộ những gì liên quan đến kiếp đó cũng sẽ quên hết. Cũng có nghĩa là sẽ quên Aekyeong cho Won Seoha. Hana cũng đã quên đi tất cả và trở thành người bình thường rồi. Ji Eun không ngờ rằng cái giá mình phải trả lại khủng khiếp như vậy. Nhưng đây là cách duy nhất để cô có thể được ở bên cạnh Seoha. Cơ mà làm thế cũng không được. Một khi quá khứ biến mất cô sẽ không thể chia sẻ bất kỳ thứ gì cho Seoha nữa. Ji Eun đột nhiên nghĩ đến điều gì đó. Cô nhập một thứ gì đó vào máy tính. Ngày hôm sau tất cả mọi người tới bệnh viện thăm Aekyeong. Nhìn những người ở kiếp trước đang đoàn tụ với nhau. Trong lòng cô cảm thấy có chút vui. Dường như Aekyeong đã đọc được suy nghĩ của Ji Eun. Dù không biết Ji Eun phiền muộn về chuyện gì, nhưng khi đưa ra quyết định gì đó không cần hỏi người khác, chỉ cần nghĩ cho bản thân mình là được rồi. Làm những gì mà bản thân mình muốn. Ngồi ngoài phòng phẫu thuật Ji Eun có chút sợ hãi. Không dễ gì hai chị em họ mới có thể đoàn tụ. Người duy nhất mà cô nói chuyện được chỉ có Chaewon. Và Aekyeong là người yêu cô hơn chính bản thân Ji Eun. Seoha là người yêu cô tới tận 2 kiếp người. Cô không ngờ rằng thời gian hai người ở bên cạnh nhau lại ngắn ngủi như thế. Nếu sớm biết có tình huống này cô chắc chắn sẽ yêu Seoha nhiều hơn thế. Ji Eun bất giác rơi nước mắt. Ji Eun tìm đến Minji hỏi anh cách quên đi quá khứ. Sau đó cô cầm chuông rời khỏi văn phòng. Trên đường đi Ji Eun nhớ đến Chaewon và cả Aekyeong. Làm sao mà không nghĩ đến Chaewon được chứ? Từ tận đáy lòng Ji Eun không muốn quên họ một chút nào cả. Bất ngờ Seoha xuất hiện nắm tay Ji Eun chạy đi. Hai người cùng nhau chạy tới sân bóng rổ. Seoha nói với Ji Eun rằng thực ra mình không thích chuyện hai người yêu nhau mà một người sống một người chết. Hóa ra Seoha đã biết được từ chỗ Minji về chuyện Ji Eun sẽ quên đi mọi người. Seoha hứa sẽ đi tìm Ji Eun cũng giống như ngày xưa cô đã đi tìm anh. Và dĩ nhiên mình sẽ dẫn theo Chaewon và Aekyeong. Nhưng Ji Eun sợ rằng họ sẽ không thể tìm ra nhau. Seoha nói rằng chắc chắn hai người sẽ tìm thấy nhau và lại yêu nhau như bây giờ. Seoha móc trong túi ra một cặp nhẫn đôi. Việc của Ji Eun là quên đi quá khứ còn lại cứ để Seoha lo. Tối đó Ji Eun đến gặp Chaewon. Chaewon tặng cho Ji Eun món quà mà mình đã chuẩn bị từ lâu. Sau đó hai người cùng về nhà ăn cơm với mẹ. Đã rất lâu rồi Ji Eun chưa được ăn cơm mẹ nấu. Sau khi ăn cơm xong cô quay về căn phòng mà mình đã từng ở. Ji Eun nằm trên chiếc giường thân thuộc thì mẹ bước vào. Ji Eun không kìm được mà hỏi mẹ tại sao bà vẫn bài trí căn phòng như cũ. Mẹ nói rằng đó là để đợi con gái quay lại. Vì bà tin những lời cô nói mặc dù nghe nó vẻ rất buồn cười, nhưng mỗi lần dọn dẹp bà đều nghĩ tới câu nói đó. Ji Eun muốn được mẹ ôm một cái. Vốn dĩ bà đã ngầm hiểu được cô chính là người con gái đã khuất của mình, nhưng có lẽ cô có chuyện gì đó khó nói cho nên mới không nhận mẹ. Ji Eun đã quyết tâm rồi cô sẽ quên quá khứ và sống như một người bình thường. Đến cuối cùng cô cũng không nói ra thân phận thật của mình. Sáng sớm hôm sau Ji Eun đi bộ đến bên cây cầu nắm chặt chiếc chuông ký ức. Lúc này Ji Eun đang ở trong một khu rừng nhìn thấy bản thân mình ở 1000 năm về trước. Ký ức về 18 kiếp vừa qua cũng cứ thế hiện lên trong đầu Ji Eun. Ji Eun biết được lúc này mình đã phải quên đi quá khứ. Một thời gian sau Ji Eun đã quay lại thế giới thực. Không biết bao lâu sau Seoha thông báo cho Do Eun bắt đầu kế hoạch đón Ji Eun. Trưa hôm đó Chaewon cố tình tạo cơ hội gặp gỡ Ji Eun. Trước khi đi Chaewon còn dặn Ji Eun nhất định phải tới nhà hàng mình vừa giới thiệu nhé. Quả nhiên Ji Eun cũng đi theo địa chỉ tới cửa hàng của Aekyeong. Khi ăn thì phát hiện hết khăn giấy. Seoha nhân cơ hội này đưa cho Ji Eun. Aekyeong còn đặc biệt mời Ji Eun hãy qua đây ăn thường xuyên. Buổi chiều Ji Eun được chuyển đến một khách sạn làm việc. Cứ thế Ji Eun và Seoha đã gặp nhau ở một hồ bơi, cũng giống như lần đầu tiên hai người gặp nhau. Sau đó hai người có một màn chào hỏi chính thức. Seoha thừa nhận rằng là do mình quá muốn gặp Ji Eun nên mới sắp xếp ra cuộc hẹn này. Seoha nóng vội tỏ tình với Ji Eun khiến cô vô cùng bất ngờ. Tại sao lại tỏ tình khi mới gặp nhau lần đầu chứ? Chúng ta gặp nhau nhiều rồi mà. Seoha cố ý chỉ vào cái nhẫn trên tay của Ji Eun. Seoha nói rằng mình sẽ tỏ tình với Ji Eun 3 lần như những gì cô đã từng làm. Chiếc nhẫn chính là minh chứng cho việc họ đã từng quen biết nhau.
Tình yêu của họ cho chúng ta thấy nếu hai người yêu nhau thực sự cuối cùng cũng sẽ về tới nhau dù có trải qua bao nhiêu sóng gió. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.